Đến mức hao tâm tổn trí 30 năm, anh ta nỡ lòng nào ăn ngon mặc đẹp. Cứ thế mà sinh ra ung thư vú. Cuối cùng cũng nuôi nấng được con trai, trở thành bác sĩ xuất sắc nhất của trường y. Không ngờ, khi đối mặt với căn bệnh đầu tiên của người mẹ này, việc đầu tiên anh ta làm chính là tự tay rút ống thở của mẹ mình. Cuối cùng cũng đợi được ngày này rồi. Mợ Chu đợi ngày này đã 30 năm rồi. Tức giận đến mức suýt chút nữa sống lại. Thằng nhãi danh Lộ Chi Châu, dám rút ống thở của mẹ ruột tao, vậy mà lại muốn gọi người khác sao? Hy vọng lúc trước tôi có thể biết bà Chu muốn gì. Bà ngăn cản bao nhiêu năm như vậy, không cho con trai ruột của tôi gọi tôi một tiếng mẹ sao? Đây là điều bà nợ tôi. Con trai ruột? Lộ Chi Châu sao có thể là con ruột của Du Chí Uy? Cậu ta và Noãn Noãn rõ ràng là cặp song sinh tôi đau đẻ 3 ngày 3 đêm mới sinh ra mà. Này, cô cẩn thận kẻo làm đau tay mình đấy. Người phụ nữ này tuy đáng ghét và đáng tởm, nhưng may mắn là sau khi Noãn Noãn chết, cô ta dồn hết tấm sức vào Chi Châu. Chúng ta mới có thời gian và sức lực để phát triển sự nghiệp rực rỡ. Hóa ra Lộ Chi Châu là kết quả của cô ta và Du Chí Uy. Bây giờ anh ta cuối cùng cũng hiểu vì sao lúc trước ở rạp chiếu phim sập, Lục Hành chỉ lo cứu người. Rõ ràng Du Chí Uy bị đè ở đầu bên kia, và Lộ Chi Châu không hề gặp nguy hiểm. Còn mình và con gái thì đã nguy kịch. Anh ta vẫn không chút do dự chọn cứu họ. Cuối cùng khiến Noãn Noãn vì ngạt thở quá lâu mà qua đời. Tôi giết các người. Tư Huyền Ninh hét lớn rồi lao về phía đám cặn bã kia, muốn xông lên đánh họ. Nhưng cô ta chỉ là một linh hồn. Ngoài việc xuyên qua cơ thể họ, cô ta không thể làm gì khác, chỉ có thể trơ mắt nhìn cả gia đình 3 người của họ thân mật rời đi. Tại sao? Tại sao kẻ ác không gặp báo ứng? Ngay khi Tư Uyển Ninh tức giận gầm thét, trong lòng đầy căm hờn, đột nhiên một luồng sáng mạnh chiếu vào khiến mắt cô tối sầm lại. Mất ý thức, cô bị đẩy mạnh ngã xuống đất. Cơn đau khiến cô cảm thấy trời đất quay cuồng. Anh ơi, mẹ bị bệnh rồi. Anh không được làm vậy với mẹ. Hy vọng cô mơ màng mở mắt, nhìn thấy con gái đang dang rộng đôi tay nhỏ bé che chở cho mình. Mẹ ơi, mẹ ơi. Mẹ không sao chứ? Đây không phải là mơ. Tôi đã trọng sinh rồi. Trọng sinh vào năm 1985, một tháng trước khi con gái gặp chuyện. Đôi đàn bà xấu xa đáng ghê tởm này. Các người bệnh là việc của các người. Dựa vào cái gì mà không cho chúng tôi đi? Dựa vào cái gì hả anh? Anh không được đánh mẹ như vậy. Noãn Noãn thấy Lộ Chi Châu ra tay càng lúc càng mạnh, vội vàng xông lên đẩy cậu ta một cái. Con nhóc thối tha, dám đẩy tao? Tao đánh cả mày luôn. Thấy nắm đấm của Lộ Chi Châu sắp rơi xuống người Noãn Noãn, hy vọng cô nhanh chóng đứng dậy ôm cậu ta ra. Lộ Chi Châu vì xông tới nên ngã mạnh xuống đất tá. Hai người đàn bà độc ác này hại tao ngã. Tao đánh chết chúng mày. Đánh chết chúng mày. Hức, Tiết Điển Ninh, cô thật là độc ác. Đến cả con trai ruột của mình cũng muốn hạ độc thủ. Hứa Huyền Nương nghe thấy tiếng của Lục Hành chỉ, con trai ruột của mình. Nhìn dáng vẻ anh ta chính nghĩa nghiêm nghị trách mắng mình, trong lòng dâng lên từng đợt ghê tởm không thể kiềm chế. Lục Hành chỉ, anh mù rồi sao? Không thấy từ đầu đến cuối tôi còn chưa đụng đến một sợi tóc của nó sao? Nó ngã hoàn toàn là tự nó chuốc lấy. Ai bảo nó bắt nạt Noãn Noãn? Lộ Hành chỉ và Lộ Chi Châu, hai cha con, nhìn thái độ của Hứa Uyển Ninh đột nhiên khác hẳn trước kia, đều ngây người. Cô ta không phải nên lập tức xông lên xin lỗi chúng tôi sao? Thừa nhận là lỗi của mình, sau đó khóc lóc cầu xin chúng tôi tha thứ. Mẹ sao bây giờ lại thay đổi hoàn toàn thế này? Uyển Ninh à, Chu Chu đâu có bắt nạt Noãn Noãn. Chẳng qua chỉ là anh em đùa giỡn thôi mà. Nhà có anh em không phải đều như vậy sao? Nó vung nằm đấm với con cũng chỉ là trẻ con giận dỗi thôi. Con là mẹ sao không thể nhường nhịn nó một chút? Tiết Huyền Ninh bị dáng vẻ lý lẽ hùng hồn chất vấn của anh ta làm cho ghê tởm, liền giơ tay tát cho anh ta một cái. Khi anh ta còn chưa kịp phản ứng, cô ta lại vung tay tát thêm một cái nữa. Mặt tôi nóng quá. Tiết Huyền Ninh, cô điên rồi. Lục Hành chỉ, anh nghe thấy không? Nó kêu đau, nhưng lúc này anh còn nói đây không phải là bắt nạt, chỉ là anh em đùa giỡn thôi. Đã là đùa giỡn,
Du Chí Uy ngày nào cũng gọi tôi là Uyển Ninh muội muội. Bây giờ tôi là em gái. Đùa giỡn với anh ta, người anh này một chút thì sao? Anh thật là không thể hiểu nổi. Uyển Ninh muội muội, em vô lý như vậy. Cẩn thận Chu Chu nhận người thân với anh xong sẽ không bao giờ nhận em nữa đâu. Để kích thích từ Uyển Ninh cũng là để khiến cô ta khó chịu. Du Chí Uy còn cố ý xoa đầu Lộ Chi Châu. Chu Chu đừng buồn. Sau này mẹ kế và ba sẽ thương con. Hức hức. Con không muốn người đàn bà xấu xa đáng ghê tởm đó là mẹ con. Con muốn anh là mẹ con. Anh mới là người mẹ tốt nhất của con. Anh không được như vậy. Dì Vi Vi chỉ là gì thôi. Không thể là mẹ được. Mẹ chỉ có một người, mẹ chó má. Tôi không có một người mẹ. Xấu xa, độc ác và vô dụng như bà ta. Dì Vi Vi xinh đẹp lại hào phóng. Con là diễn viên múa chính của Đoàn Văn Công nữa. Cô ấy mới có tư cách và xứng đáng là mẹ tôi. Tư Uyển Ninh không vội mở miệng, mà là lén liếc nhìn ra cửa sổ. Thấy trên bờ tường sau cửa kính có một cái đầu đầy vẻ tò mò và hóng hớt đang ghé vào. Cô ta lúc này mới giả vờ đau lòng, lớn tiếng nói, Chu Chu, sao con có thể nói mẹ như vậy? Mẹ đâu phải là cái gì cũng không biết. Mẹ trước đây cũng là diễn viên múa chính của Đoàn Văn Công đó. Nói rồi, cô ta lại giả vẻ đau khổ nhìn Lục Hành Chỉ. Lục Hành Chỉ, anh mau nói với Chu Chu đi. Nói với nó, tôi từng là người tỏa sáng nhất trên sân khấu đó. Anh không thể để Chu Chu nhận Dư Chí Uy là mẹ được. Nó là đứa con tôi đau đẻ 3 ngày 3 đêm mới sinh ra đó. Anh cũng nói đó là đã từng. Ai mà luôn nhớ mãi những chuyện đã qua. Con cái muốn nhận Vi Vi là vì Vi Vi đủ ưu tú. Đây là ý nguyện của nó. Muốn trách thì trách bản thân cô bây giờ không có bản lĩnh giữ chân con trai mình. Tôi không có bản lĩnh. Lục Hành Chỉ, anh đừng quên công việc của tôi là vì anh mà mất đó. Còn Lộ Chi Châu nữa, bình thường tôi chăm sóc nó như thế nào, hàng xóm láng giềng đều biết cả. Nó thì vị yếu ớt, lại kén ăn. Rất nhiều thứ không ăn được. Mỗi ngày tôi đều nấu riêng cơm cho nó. Nó thích ăn cá, nhưng lại ghét xương cá. Mỗi lần bưng cho nó ăn, tôi đều gỡ từng cái xương cá ra. Nửa đêm mùa đông, nó đột nhiên nói đói, khóc lóc đòi ăn sủi cảo trứng. Tôi phải bò ra khỏi chăn băm nhân, rán vỏ trứng. Mất 1 tiếng đồng hồ làm cho nó. Nó bắt nạt con nhà người ta. Là tôi từng nhà đi xin lỗi. Nó làm hỏng đồ chơi của con nhà người ta. Là tôi đi sửa, đi mua, đi bồi thường cho nó bị bệnh. Cũng đủ rồi. Tiết Uyển Ninh, cô là mẹ nó. Đây đều là việc cô nên làm. Chính vì cô so đo tính toán những chuyện này mới khiến Chu Chu ghét cô, mới muốn nhận Vi Vi làm mẹ. Vậy nên bây giờ dù tôi nói gì, anh vẫn khăng khăng muốn Chu Chu nhận Dư Chí Uy làm mẹ. Đúng không? Đúng. Tư Uyển Ninh không còn giống như kiếp trước, tiếp tục tranh cãi với anh ta. Cô ta chỉ nhìn anh ta với đôi mắt ngấn lệ. Không phải đau lòng, không phải khó chịu, cũng không phải luyến tiếc, mà là phải ghi nhớ thật kỹ khuôn mặt giả dối đã lừa gạt cô cả đời, hủy hoại cả cuộc đời cô. Lục Hành Chỉ đã lừa dối cô, nợ cô một kiếp sống lại. Cô ta sẽ từng thứ lấy lại hết. Chúng ta đi thôi. Thời gian không còn sớm nữa. Nhà hàng bên kia đã chuẩn bị xong xuôi hết rồi. Khách khứa chắc cũng đến gần hết rồi. Nói xong, 3 người không chút do dự cùng nhau bước ra khỏi nhà. Muốn nhận người thân, tốt thôi. Tôi đắc thành cho các người. Nhưng các người nhận rồi thì đừng mong yên ổn. Mẹ ơi, mẹ đừng buồn. Noãn Noãn mãi mãi yêu mẹ. Mẹ là người mẹ tốt nhất. Mẹ cũng yêu Noãn Noãn. Mẹ có Noãn Noãn là đủ rồi. Cô ta ôm Noãn Noãn ra khỏi nhà. Vừa đến sân, liền thấy Tôn Thục Hoa nhà bên vẫn đang ghé vào tường rào. Tôn Thục Hoa bị bắt quả tang đang nghe lén chuyện bát quái. Rất ngại ngùng. Cô ta cười xòa, chỉ vào dàn mướp đắng dựng trên tường. Tôi chỉ xem thử, mướp đắng trồng nửa tháng trước có ra hoa chưa? Nói xong liền muốn xoay người đi. Thục Hoa tỷ, Uyển Ninh muội muội. Sao thế? Xe đạp nhà cô còn không? Cho tôi mượn được không? Noãn Noãn sốt cao quá.
Không thể chậm trễ được. Phải nhanh chóng đưa đến bệnh viện. Vậy cô còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau lên, tôi bây giờ sẽ dắt xe đạp ra cho cô. Cô nói chồng cô cũng thật là... Tối muộn con gái sốt. Anh ta không quan tâm hỏi han, con muốn dẫn thằng con cô đi nhận người đàn bà khác làm mẹ. Không biết anh ta làm cha kiểu gì nữa. Thục Hoa tỷ, cảm ơn tỷ. Thục Hoa tỷ, tỷ có tiền trong người không? Noãn Noãn bệnh nặng quá. Bác sĩ nói phải nhập viện. Nếu không rất có thể sẽ bị viêm màng não đó. Cái gì? Viêm màng não á? Trời ơi! Noãn Noãn xinh xắn như vậy, không thể để con bé bị viêm màng não được. Tôn Thục Hoa vội vàng lục túi quần, nhưng lục lọi mãi cũng chỉ có 3 tệ 2 hào. Vội quá, tôi không kịp mang tiền theo. Còn cô thì sao? Cô xem cô mang bao nhiêu? Không đủ thì chúng ta tìm người góp thêm. Đều là người nhà trong khu quân đội cả. Ai giúp được sẽ giúp thôi. Đúng đúng, cô xem còn thiếu bao nhiêu. Chúng ta không thể chậm trễ việc chữa bệnh cho con bé được. Thục Hoa tỷ, tôi không có tiền. Noãn Noãn bệnh thành ra thế này, sao cô lại không mang tiền theo hả? Lời của Tôn Thục Hoa nói được một nửa thì ngừng lại. Cô ta nhớ ra Từ Huyền Ninh thật sự không có tiền. Đúng rồi, lương của chồng cô mỗi tháng phải đưa ngày mồng 1 tháng 3 cho bố mẹ chồng cô giữ. Ốm đau còn phải đưa cho em chồng 10 tệ. Anh ta tự giữ một nửa, số còn lại ít ỏi đó mới đưa cho cả nhà cô. Người già trẻ nhỏ ăn uống sinh hoạt, tất cả chi tiêu trong ngoài đều dựa vào số tiền đó. Cô lấy đâu ra tiền? Huyền Ninh muội muội, cô đừng trách tôi nói khó nghe. Chồng cô thật không ra gì. Cô và Noãn Noãn đều bệnh thành ra thế này rồi. Anh ta còn muốn dẫn con trai cô và cái con nhỏ họ Dư biết múa kia đi cái nhà hàng Tây chết tiệt nào đó nhận người thân, mời khách ăn cơm. Nếu là tôi, bây giờ tôi đã cầm dao đi chém chết bọn chúng rồi. Nhận người thân cái gì mà nhận? Ai nhận ai chứ? Cô ta cũng không giấu giếm gì, ngay lập tức vài ba câu liền kể hết những gì mình nghe được khi ghé vào tường rào. Sao Tiểu Lục lại có thể như vậy chứ? Vợ con bệnh thành ra thế này không quan tâm hỏi han, không cho một xu, lấy tiền dẫn con trai và người đàn bà khác đi ăn mừng. Còn muốn con trai nhận cô ta làm mẹ. Anh ta nghĩ cái gì vậy? Nghĩ cái gì à? Chính là ỷ vào Uyển Ninh muội muội tính tình mềm yếu, ở Huệ Thành không có người thân, không có việc làm, dễ bắt nạt thôi. Cái con nhỏ họ Dư kia cũng chẳng tốt đẹp gì. Cái gì mà chẳng tốt đẹp gì? Chính là vô liêm sỉ. Hay có chuyện là chạy đến nhà họ Lục. Trước đây trưởng đoàn Lục chưa kết hôn, cô ta dính lấy anh ta thì cũng thôi đi. Bây giờ người ta kết hôn rồi mà cô ta vẫn dính lấy. Tư Huyền Ninh thấy thời cơ đã đến, tiếp tục nức nở, khóc lóc nói bây giờ không phải lúc nói chuyện của họ. Việc chữa bệnh cho Noãn Noãn mới là quan trọng nhất. Bác sĩ nói tình trạng của Noãn Noãn rất nghiêm trọng, phải dùng thuốc tốt mới được. Vậy nên ít nhất phải đóng 500 tiền viện phí. Tư Huyền Ninh liếc nhìn mọi người đang im lặng. Tôi phải làm sao đây? Hay là tìm Chính ủy Diêu? Ông ấy chẳng phải cái gì cũng quản sao? Đúng, tìm Chính ủy Diêu. Nhờ Chính ủy Diêu nói chuyện với bệnh viện một tiếng, cho Noãn Noãn nhập viện chữa trị trước, tiền bạc sẽ lo sau. Tư Huyền Ninh gọi điện thoại, anh Lô. Xin hỏi có phải Chính ủy Diêu không ạ? Tôi là vợ của Lục Hành Chỉ, Tư Huyền Ninh. Tôi đang ở bệnh viện. Con gái tôi bị bệnh rồi, rất nặng, bác sĩ nói có khả năng là viêm màng não. Tôi còn chưa nói xong. Tư Huyền Ninh tối sầm mặt lại, ngất xỉu. Anh, Huyền Ninh muội muội. Huyền Ninh muội muội. Tiếng kêu hốt hoảng của Tôn Thục Hoa khiến Diêu Chính ủy ở đầu dây bên kia giật mình. Sao thế? Tư Huyền Ninh sao vậy? Tôn Thục Hoa nhìn người đàn ông kịp thời xông lên ôm lấy Tư Huyền Ninh, bị vết sẹo trên lông mày và khóe mắt anh ta, cùng với khí chất lạnh lùng, hoang dã quá mức trên người anh ta, làm cho sợ hãi run rẩy. Sao lại gặp phải cái tên ôn thần này ở đây? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Huyền Ninh muội muội ngất rồi. Diêu Chính ủy, tôi nói với ông nhé, trưởng đoàn Lục này thật sự là quá tệ rồi. Tư Huyền Ninh tỉnh lại, đã là chuyện của một tiếng sau. Ngoài Tôn Thục Hoa, còn có Lục Hành Chỉ, Lộ Chi Châu cúi đầu ủ rũ, vẻ mặt khó coi đến cực điểm của Dư Chí Uy, cùng với Diêu Chính ủy mặt mày đen như than.
Khi nhìn thấy trên cổ Lộ Chi Châu đã đeo chiếc khóa trường mệnh nhận người thân, Từ Uyển Ninh biết rõ kế hoạch của mình đã thành công. Người vợ tốt như vậy anh không biết trân trọng. Sớm muộn gì anh cũng phải hối hận thôi. Uyển Ninh, anh xin lỗi. Anh không biết em và Noãn Noãn bệnh nặng đến như vậy. Nếu biết anh nhất định sẽ đưa hai mẹ con đến bệnh viện. Anh hứa, lần sau sẽ không bao giờ xảy ra chuyện như vậy nữa. Mẹ ơi, mẹ đỡ hơn chưa? Sau này con sẽ không đi đâu nữa. Con sẽ ở nhà chăm sóc mẹ và em gái, được không? Nhìn hai cha con đang diễn kịch. Hy vọng cô đưa tay sờ vào chiếc khóa trường mệnh kia. Đẹp thật đó. Không cho phép con đàn bà xấu xa đáng ghê tởm này cướp đồ mẹ tôi tặng cho tôi. Đứa trẻ này sao lúc trước còn ngoan ngoãn như vậy, mà lát sau lại thô lỗ ngang ngược như thế. Uyển Ninh muội muội, Chu Chu không cố ý đâu. Cậu bé chỉ giận chuyện trước đó cô làm chày cằm cậu ấy. Con nói cậu ấy đáng đời nữa. Vừa nói anh ta vừa cố ý chỉ vào cằm Lộ Chi Châu, nơi bị chảy một miếng da nhỏ. Cho mọi người xem. Uyển Ninh muội muội, tôi không có ý định tranh giành Chu Chu với cô. Tôi nhận người thân với cậu bé đơn giản chỉ vì cậu bé hiểu chuyện và đáng yêu. Muốn có thêm một người thương yêu cậu bé thôi. Cô biết mà. Tôi đã thề rồi, sẽ cống hiến cả đời cho Đảng và sự nghiệp. Quyết không lấy chồng. Đúng vậy, có thêm một người thương yêu con trai cô. Sao cô còn làm ầm ĩ lên thế? Những bà nội trợ rảnh rỗi này thật là chỉ thích suy nghĩ lung tung, nghi vớ vẩn. Dư Chỉ Uy nịnh nọt Trương Mỹ Linh. Vậy thì miệng tôi nói cả đời không lấy chồng, nhưng ngày nào tôi cũng đi tìm chồng cô. Bảo anh ta đưa tiền nhà cô cho tôi tiêu. Bảo con trai cô gọi tôi là mẹ. Được không? Cô dám không? Tôi xé xác con tiện nhân nhà cô ra. Thấy chưa? Kim châm vào người cô cũng biết đau cơ mà. Trương Mỹ Linh á khẩu không trả lời được. Khuôn mặt lúc trắng lúc xanh, thay đổi còn nhanh hơn cả nhuộm vải. Dư Chí Uy thấy chưa? Có những người lòng dạ không dơ bẩn, nhưng hành xó thì đê tiện không chịu nổi. Tự mình có phải là đồ rẻ rách hay không? Thật ra trong lòng mọi người đều hiểu rõ. Đừng tưởng rằng miệng ngày nào cũng hô hào trung thành với Đảng suốt đời là cao thượng thuần khiết. Đó là sự sỉ nhục đối với Đảng. Sao cô lại chửi người? Người mắng cô là đồ rẻ rách đâu phải tôi. Còn chuyện Lộ Chi Châu bị thương là do tôi gây ra. Tôi muốn hỏi cô, Lộ Chi Châu không tôn trọng người lớn, biết rõ tôi đang bệnh mà còn đẩy tôi ngã xuống đất. Mở miệng ra là những lời lẽ khó nghe, vô dụng, đồ đàn bà xấu xa. Không yêu thương trẻ nhỏ, đến em gái cũng đánh. Cuối cùng tự mình ngã bị thương. Chẳng lẽ không đáng đời sao? Chính là đáng đời. Đôi khi tôi còn nghi ngờ, có phải nó và Noãn Noãn cùng nhau bỏ ra từ bụng Uyển Ninh muội muội hay không nữa. Noãn Noãn chính là chiếc áo bông nhỏ ấm áp của Uyển Ninh muội muội. Bất kể có đồ tốt gì, lúc nào cũng nghĩ đến cô ấy đầu tiên. Còn cái tên kia thì sao? Trong nhà hệ có đồ ăn ngon là nó đều giành hết. Dù không ăn hết, hỏng mất cũng không cho Uyển Ninh muội muội nếm thử một miếng. Đồ chơi cũng vậy, chơi chán rồi, thà đập hỏng cũng không cho Noãn Noãn chạm vào. Trong khu nhà có bao nhiêu đứa trẻ, nhưng chưa từng thấy đứa nào hư hỏng hơn nó. Còn thích gây sự, phá phách nữa. Mấy lần, tôi và thằng con tôi tức đến mức muốn trèo tường sang đánh nó. Vậy chúng ta không nhận người thân này nữa, được không? Không được, Dư Chỉ Uy, Chu Chu. Tôi đã dốc hết lòng, dùng 4 năm trời, cũng không thể làm ấm trái tim nó. Vậy mà nó lại thân thiết với cô như vậy. Điều này chứng tỏ duyên phận mẹ con của cô và nó sâu đậm hơn chúng tôi. Lúc đầu tôi không thể chấp nhận chuyện cô nhận người thân với nó, nhưng sau chuyện này tôi đã nghĩ thông suốt rồi. Trái tim không thể làm ấm thì thôi bỏ đi. Nó đã thân thiết với cô, cũng đã nhận cô làm mẹ rồi. Vậy từ nay về sau, cô chính là mẹ nó. Tư Uyển Ninh nói xong nhìn về phía mọi người đang có mặt. Xin chính ủy Diêu và tất cả mọi người ở đây hãy làm chứng cho tôi. Kể từ giây phút này, Lục Chi Châu không còn là con trai của Từ Uyển Ninh tôi nữa. Nó là con trai của Dư Chỉ Uy. Sau này bất cứ chuyện gì của Lục Chi Châu đều không có một chút quan hệ nào với Từ Uyển Ninh tôi. Xin mọi người trực tiếp tìm Dư Chỉ Uy. Tư Uyển Ninh, cô đủ rồi đó. Tôi đã biết mình sai rồi.
cũng đã xin lỗi cô trước mặt mọi người rồi. Cô có cần phải làm ầm ĩ lên như vậy không? Đến con trai ruột cũng không cần. Chuyện tàn nhẫn và độc ác như vậy, một người làm mẹ như cô sao có thể làm được? Lục Hành Chỉ, tôi không phải đang làm ầm ĩ. Đứa con này tôi thật sự không cần nữa. Anh nói tôi là một người mẹ, sao lại nhận tâm làm ra chuyện như vậy? Vậy sao anh không hỏi xem tại sao? Tôi chỉ là không cần nó. Không phải vì Noãn Noãn, bởi vì Noãn Noãn sẽ ở bên Lộ Chi Châu. Khi nó giơ nắm đấm về phía tôi, xông ra bảo vệ tôi, bởi vì Noãn Noãn sẽ ở bên Lộ Chi Châu. Chỉ vào tôi mắng đồ đàn bà ghê tởm. Khi nhận Dư Chí Uy làm mẹ, ông tôi nói mẹ là người mẹ tốt nhất. Đều là do tôi sinh ra. Lục Chi Châu nó chưa bao giờ xem tôi là mẹ, một lòng muốn nhận Dư Chí Uy làm mẹ. Vậy tôi còn cần nó làm gì? Tư Huyền Ninh, Lục Hành Chỉ sắc mặt tái mét á khẩu không nói nên lời. Tư Huyền Ninh nhìn người đàn ông mà mình từng yêu sâu đậm. Sự căm hờn trong mắt dần bị nước mắt thay thế. Anh nói anh biết sai rồi. Anh xin lỗi rồi. Nhưng lời xin lỗi của anh có ích gì? Noãn Noãn của tôi suýt chút nữa đã bị viêm màng não rồi. Lục Hành Chỉ, chuyện này xảy ra không phải vì điều gì khác, mà là vì sự thiên vị, keo kiệt và vô trách nhiệm của anh. Của một người chồng, người cha, anh thà dẫn người đàn bà khác đến nhà hàng Tây để chúc mừng sinh nhật cô ta, ăn một bữa tối Tây đắt đỏ cả 100 tệ, cũng không cho tôi và con gái một xu để khám bệnh. Lục Hành Chỉ, anh vẫn còn nhận tâm sao? Lương tâm của anh đâu? Trách nhiệm của anh với tư cách là một người chồng, người cha đâu? Đạo đức mà một quân nhân nên có của anh đâu? Anh có làm được điều nào không? Lời tố cáo đầy nước mắt và sự thật này càng khiến Lục Hành Chỉ xấu hổ đến không còn chỗ dung thân. Lục Hành Chỉ, anh còn nhớ căn phòng này không? Lục Hành Chỉ bị cô nhắc nhở như vậy, đột nhiên nhớ lại chuyện 5 năm trước đã xảy ra trong căn phòng bệnh này. Chỉ vì ân cứu mạng của người đàn ông, người phụ nữ khi mắt anh bị thương, bị bác sĩ chẩn đoán sẽ mù, đã không chút do dự cầm bó hoa hướng dương rực rỡ đi đến trước mặt anh. Lục Hành Chỉ, chúng ta kết hôn đi. Sau này em sẽ là đôi mắt của anh, mang lại ánh sáng cho anh trong lúc anh khó khăn nhất, trong những năm tháng tươi đẹp nhất của anh. Cô đã không ngại khó khăn cùng anh vượt qua, mà bây giờ cô gái tươi tắn, xinh đẹp ấy đã không còn vẻ rạng rỡ ngày nào. Cô ấy nước mắt lưng tròng, khuôn mặt tái nhợt, toàn thân toát ra vẻ bi thương và thất vọng. Lục Hành Chỉ, không chỉ Lục Chi Châu, tôi không cần nữa. Anh và tôi cũng không cần nữa. Chúng ta ly hôn đi. Tôi không đồng ý. Tư Huyền Ninh, tôi biết lần này tôi sai rất nhiều, nhưng tôi sẽ sửa. Ly hôn là không thể. Cô không có việc làm, không người thân thích, cũng không thể nuôi Noãn Noãn. Tôi cũng không cho phép cô dẫn Noãn Noãn ra ngoài lang thang, chịu khổ chịu sở. Tôi tuyệt đối sẽ không đồng ý ly hôn. Đúng vậy, Tư Huyền Ninh, ly hôn không phải là chuyện đùa. Các con còn nhỏ, cần phải cân nhắc rất nhiều điều chứ không chỉ 1-2 chuyện. Cô không thể để các con còn nhỏ như vậy đã không có bố hoặc mẹ. Lục Hành Chỉ lần này thật sự quá đáng. Tôi và đơn vị nhất định sẽ nghiêm trị anh ta. Cô yên tâm, tuyệt đối sẽ không để cô chịu thiệt thòi vô ích. Trưởng đoàn Lục, anh nói anh sẽ sửa đổi. Vậy anh định sửa đổi như thế nào? Chẳng lẽ chỉ nói miệng là xong sao? Sau này tôi sẽ chăm sóc tốt cho con và mẹ. Lời hứa của anh đến một xu cũng không đáng. Huyền Ninh muội muội, chịu nhiều uất ức như vậy là vì cái gì? Chẳng phải là vì trong tay không có tiền sao? Quyền quản lý tài chính đều giao hết rồi. Thấy chưa, đàn ông có tiền là sinh tật ngay. Không đúng. Cho tiền, theo tôi thì nên thực tế một chút. Sau này mỗi tháng lương đều phải giao hết cho Uyển Ninh muội muội. Không đúng, không chỉ lương phải đưa cho cô ấy, số tiền tiết kiệm trong tay anh cũng phải lấy ra đưa hết cho Uyển Ninh muội muội, để anh khỏi có những ý nghĩ đen tối, đi mời những người đàn bà lòng dạ đen tối khác ăn bò bít tết. Lục Hành Chỉ vừa nghe nói phải đưa hết tất cả tiền cho Từ Uyển Ninh, đồng nghiệp keo kiệt của anh, sắc mặt cũng khó coi, đến cả lời phản bác cũng không nói nên lời. Diêu Chính ủy, ông thấy chưa? Vậy nên đừng khuyên nữa. Tôi vẫn muốn ly hôn. Tôi đưa hết tiền và lương cho cô, được chưa? Lời hứa suông của anh tôi sẽ không bao giờ tin nữa. Một chữ cũng không tin. Muốn tôi tin thì anh viết giấy cam kết đi.
Còn phải bây giờ đi rút hết tiền ra đưa cho tôi nữa. Cô nhất định phải như vậy sao? Đúng, không viết thì ly hôn. Được, tôi viết. Anh ta trước mặt mọi người nhanh chóng viết giấy cam kết sau này mỗi tháng lương sẽ giao đúng hạn cho Từ Uyển Ninh. Sau khi tức giận đập mạnh tờ cam kết xuống trước mặt Từ Uyển Ninh, anh ta quay người bước ra cửa đi rút tiền. Mục đích chính của anh ta hôm nay chính là tống cổ thằng con trai vong ân bội nghĩa Lộ Chi Châu cho Dư Chí, bây giờ lấy hết tiền của Lục Hành Chỉ trong tay. Tiền đều đã rút ra rồi. Từ Uyển Ninh đếm sơ qua, vậy mà có đến 3.500 tệ. Lục Hành Chỉ, nếu không phải lần này tôi và Noãn Noãn suýt chút nữa đã chết, tôi thật sự không biết anh giàu có đến vậy. Mau chóng giải tán đi. Tôi cho anh 3 ngày để giải quyết xong mọi chuyện trong nhà. Chưa giải quyết xong thì đừng về đơn vị báo cáo. Còn nữa, anh phải thức đêm viết cho tôi một bản kiểm điểm sâu sắc. Và 3 tháng gần nhất không được lên sân khấu. Chị Thư Hoa, hôm nay thật sự cảm ơn chị rất nhiều. Thời gian không còn sớm, chị cũng mau về sớm đi. Trong nhà còn con nữa. Cảm ơn gì chứ? Chỉ là giúp một tay thôi, nếu cô còn cần tôi giúp gì nữa, nhất định phải nói với tôi một tiếng. Sau khi Tôn Thục Hoa đi, Từ Uyển Ninh đi đến bên giường Noãn Noãn đang ngủ ở phòng bên cạnh. Thử sờ trán con bé. Sốt đã hoàn toàn hạ rồi. Lục Hành chỉ đi theo sau, cũng muốn đưa tay sờ thử. Đừng chạm vào con gái tôi. Từ Uyển Ninh, Noãn Noãn cũng là con gái tôi mà. Con gái của anh. Lục Hành chỉ, đối với Noãn Noãn, anh đã từng làm tròn trách nhiệm của một người cha dù chỉ một ngày chưa? Anh có biết Noãn Noãn ngưỡng mộ người cha là anh đến mức nào không? Nhưng mỗi lần anh về nhà đều chỉ quan tâm đến Lục Chi Châu. Không phải làm ngựa gỗ cho nó, thì làm ná cao su, làm đủ thứ đồ chơi. Không thì dẫn nó ra ngoài mua kem que, mua kẹo thỏ trắng, hoặc là đến đơn vị xem các anh huấn luyện, hay là đi xem phim. Anh có nhớ lần cuối anh ôm Noãn Noãn là khi nào không? Lần cuối anh dẫn con bé ra ngoài là khi nào? Và lần cuối anh mua quà cho con bé là khi nào? Vì Lộ Chi Châu, anh có thể hết lần này đến lần khác phớt lờ nó, thậm chí làm tổn thương nó. Lục Hành chỉ, đừng tưởng tôi lấy tiền của anh thì chuyện ly hôn này sẽ qua. Tôi làm trâu làm ngựa ở nhà họ Lục 5 năm trời, còn khiến anh bị Dư Chí Uy thay thế nữa. Số tiền này là tôi đáng được nhận. Còn sự tổn thương anh gây ra cho Noãn Noãn, tôi sẽ không bao giờ tha thứ. Không bao giờ. Anh ta nhớ lại kiếp trước, Lục Hành chỉ vì lựa chọn Lục Chi Châu và Dư Chỉ Uy đã khiến anh hận cảnh Noãn Noãn bị đè dưới đống đổ nát chờ chết. Anh đi đi, tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Ngày mai chúng ta lại đến. Anh Tinh Trí. Từ Uyển Ninh, chắc không phải đã biết chuyện của chúng ta và Chu Chu rồi chứ, cho nên mới làm ầm ĩ lên như vậy. Không thể nào. Đây là chuyện tuyệt mật của anh và em. 3 người các anh lại có cùng nhóm máu. Anh ta tuyệt đối không thể biết được. Anh ta chỉ là quá để ý đến Chu Chu và em, cũng quá tức giận chuyện Chu Chu nhận người thân với em, cho nên mới làm ầm ĩ lên như vậy. Em biết ngay là anh ta đang giở trò. Ly hôn chỉ là chiêu trò muốn được chiều chuộng thôi. Anh ta không có gì cả, lại yêu anh như vậy, sao có thể nỡ lòng nào ly hôn? Anh Hành chỉ, anh ta làm ầm ĩ như vậy, chúng ta phải mau chóng nghĩ cách bù đắp mới được. Nghĩ đến đây, anh ta không nhịn được tức giận mắng. Từ Uyển Ninh làm quá đáng, quá tuyệt tình rồi. Sao cô ta không bị thiêu chết cùng Noãn Noãn đi? Vi Vi, xung quanh còn có người đó. Em cẩn thận lời nói kẻo rước họa vào thân. Em chẳng qua là hận thôi mà. Chúng ta từ nông thôn lên, vất vả lắm mới có được ngày hôm nay. Nhưng khó khăn và cay đắng trong đó chỉ có chúng ta mới biết. Anh yên tâm, sẽ không để anh 3 tháng không được lên sân khấu đâu. 1 tháng sau, ở Huệ Thành sẽ tổ chức cuộc diễn tập lớn của 3 quân chủng Hải Lục không? Còn có đại hội biểu diễn văn nghệ nữa. Lúc đó không chỉ các tỉnh thành khác, mà các đơn vị quân đội cũng sẽ đến diễn tập thi đấu. Lúc đó còn có rất nhiều lãnh đạo và thủ trưởng đến. Nhiệm vụ quan trọng như vậy, tất cả mọi người trong đơn vị đều phải tham gia. Lúc đó chỉ cần anh và em cố gắng thể hiện tốt, đừng nói là giữ được chức vụ hiện tại, rất có khả năng còn được thăng chức nữa. Anh Hành chỉ, anh nói thật sao? Thật đó, mấy ngày trước khi anh ấy đi làm nhiệm vụ, Diêu Chính ủy đích thân nói với anh ấy. Lúc đó Diêu Chính ủy còn vỗ vai anh ấy, nói luôn tin tưởng vào anh ấy, bảo anh ấy nhất định phải đại diện cho Huệ Thành thể hiện thật tốt. Chuyện này là chuyện tốt, nhưng nếu đến lúc đó Từ Uyển Ninh lại làm ầm ĩ lên thì sao?
Mấy ngày nay em sẽ đưa Chu Chu. Ngày nào cũng đến bệnh viện xin lỗi và chăm sóc cô ấy. Đợi đến khi cô ấy hết giận, mọi chuyện sẽ lại như trước thôi. Con không muốn xin lỗi cái bà già mặt vàng vô dụng đó đâu. Con muốn ở cùng mẹ. Con nhất định phải ở cùng mẹ. Con đã chờ ngày này lâu lắm rồi. Con muốn cho tất cả mọi người biết mẹ ruột của con giỏi giang như thế nào. Dư Chí Uy sợ tiếng khóc của Lục Chi Châu thu hút sự chú ý của người khác, cũng để dỗ dành con bé, liền ôm con bé. Chu Chu ngoan, chỉ cần con ngoan ngoãn nghe lời ba. Sau này mẹ sẽ cho con 10 tệ tiêu vặt mỗi tháng, tiền tiêu vặt. Còn mỗi tuần dẫn con đi xem 2 buổi chiếu phim. Đi công viên giải trí một lần, được không? Con còn muốn máy chơi game xếp hình nữa. Sau khi thỏa thuận xong với Lục Chi Châu, Dư Chí Uy vẻ mặt u oán trách móc Lục Hành Chỉ. Sao anh có thể rút hết tất cả tiền ra, đưa cho Từ Uyển Ninh chứ? Số tiền đó anh đã hứa rồi. Tháng sau sẽ mua đồng hồ cho em. Hôm qua em cầm tiền thưởng đi gửi ngân hàng. Vừa hay gặp Diêu Chính ủy. Ông ấy thấy rõ ràng trong sổ tiết kiệm của anh có bao nhiêu tiền. Trước mặt ông ấy, em lấy đâu ra một mã tiền lớn như vậy? Bây giờ làm sao đây? Số tiền này anh định thật sự cứ đưa hết cho cô ta sao? Từ Uyển Ninh bây giờ đang rất tức giận. Chuyện này chỉ có thể tạm thời để cô ta giữ thôi. Sau này em sẽ nghĩ cách lấy lại hết. Vậy anh phải nhanh lên đó. Thời gian không còn sớm nữa rồi. Em phải về trước đây. Anh cũng mau đưa Chu Chu về nghỉ ngơi sớm đi. Từ Uyển Ninh, cô mù mắt điếc tai. Gả cho Lục Hành Chỉ, cả đời này chắc chắn sẽ không hạnh phúc. Tôi chờ xem trò cười của cô. Đây là lời người nói sao? Tôi và cô ta không oán không thù. Cần gì phải nguyền rủa tôi như vậy? Từ Uyển Ninh, tôi đã nói cô mù mắt điếc tai rồi. Gả cho Lục Hành Chỉ cả đời sẽ không hạnh phúc. Cô quản làm gì, cô cũng mau trả Noãn Noãn lại cho tôi. Từ Uyển Ninh, cô chính là đối xử với ân nhân cứu mạng của mình như vậy sao? Ân nhân cứu mạng? Ân nhân cứu mạng gì chứ? Chẳng lẽ anh ta đang nói đến chuyện tôi ngất xỉu tối qua sao? Lâu như vậy rồi mà vẫn chưa nhớ ra. Quả nhiên vừa ngu vừa mù. Anh mới ngu, anh mới mù. Cả nhà anh đều mù. Mẹ ơi, con đi lấy nước sôi. Khi mở vòi nước sôi con suýt bị bỏng rồi. Chú diễn viên đã cứu con. Bỏng ở đâu rồi? Không có mà, không có. Mẹ đã nói với con rồi mà, phải tránh xa nước sôi ra, để tránh bị bỏng đấy. Khi con tỉnh dậy con khát nước lắm. Mẹ đã nói rồi. Đây là vì khi hạ sốt, con đã ra rất nhiều mồ hôi đấy. Uống nước vào sẽ đỡ thôi. Con đã uống hết nước rồi. Nhưng mẹ cũng bị sốt và ra rất nhiều mồ hôi mà. Mẹ tỉnh dậy chắc chắn cũng sẽ rất khát. Rất khát. Con hy vọng mẹ tỉnh dậy là có nước uống ngay. Mẹ không khát. Mẹ chỉ cần Noãn Noãn khỏe mạnh là được rồi. Cảm ơn anh đã cứu con gái tôi. Chỉ muốn nói một tiếng cảm ơn là xong sao? Vậy đợi khi chúng tôi xuất viện, tôi mời anh ăn cơm được không? Nhà hàng anh chọn. Ở đâu cũng được. Không được. Vậy anh còn muốn gì nữa? Tịch Mịch cũng không nói gì, mà là chăm chú nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn của Từ Uyển Ninh. Sau đó từng bước ép sát cô. Tịch Mịch cũng. Anh rốt cuộc muốn gì? Từ Uyển Ninh, cô chẳng phải thích nhất chuyện lấy thân báo đáp ân cứu mạng sao? Cái gì? Các người đang làm gì vậy? Tịch Mịch, anh muốn làm gì vợ tôi? Tin tôi bây giờ sẽ tố cáo anh tội phá hoại hôn nhân quân nhân không? Vợ à, nếu Hành Chỉ. Trong lòng anh ai mới là vợ anh? Có cần tôi nhắc lại chuyện tối qua cho anh nhớ không? Tịch Mịch, anh bớt nói bậy bạ ở đây đi. Đây là chuyện riêng của gia đình chúng tôi. Anh không có tư cách xen vào. Lục Hành Chỉ, anh có thể đừng nghĩ người khác giống như anh không? Tâm địa và suy nghĩ đều bẩn thỉu. Tịch Mịch cũng xuất hiện ở đây là vì anh ấy vừa cứu Noãn Noãn ở phòng nước sôi. Nếu không có anh ấy, anh tưởng Noãn Noãn bây giờ có thể đứng đây khỏe mạnh sao? Sao có thể như vậy được? Mẹ nói đều là thật đó. Chú gia đã cứu con. Lúc đó ở vòi nước sôi, rất nhiều cô chú đều nhìn thấy. Vạn Ninh, xin lỗi. Là tôi đã hiểu lầm mọi người.
Tôi cũng vì quá lo lắng cho em và Noãn Noãn nên mới gây ra hiểu lầm như vậy. Đây là công tôi tự tay làm từ sáng sớm. Mọi người nếm thử đi. Lục Hành Chỉ, anh chê tôi và Noãn Noãn sống quá lâu sao? Anh nói bậy bạ gì vậy? Ngay cả tôi và Noãn Noãn ăn được gì? Không ăn được gì cũng không biết. Còn nói trong lòng có chúng tôi. Đối với Chi Uy, anh sẽ không vô tâm như vậy. Cô ấy không ăn hành và rau mùi. Anh lúc nào cũng có thể nhớ kỹ được. Thấy kế hoạch xin lỗi thất bại, sắc mặt Từ Uyển Ninh càng lúc càng khó coi. Kỷ Mộ Dã lại tỏ vẻ thích thú, muốn xem kịch vui của mình. Lục Hành Chỉ không còn cách nào, chỉ có thể mặt mày xám xịt, đưa Lục Chi Châu vội vã rời đi. Xin lỗi, tôi không biết cánh tay anh bị thương nặng như vậy vì cứu Noãn Noãn. Anh yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm. Anh muốn chúng tôi chịu trách nhiệm như thế nào? Lấy thân báo đáp. Đừng có nói bậy bạ. Tiền thuốc men, tiền viện phí chúng tôi trả trong thời gian nằm viện. Mọi sinh hoạt của anh, tôi sẽ chăm sóc hết. Như vậy anh thấy được không? Như vậy anh thấy được không? Không được. Vậy anh còn muốn gì nữa? Là toàn bộ thời gian phục hồi sau này đều phải do cô chịu trách nhiệm. Được, trên mặt tôi có hoa sao? Anh nhìn gì vậy? Hay là vẫn cảm thấy tôi mạnh hơn cái tên cặn bã mù mắt mà cô gả cho? Gấp trăm lần, tôi không nên nhìn anh một cái nào. Hai đứa trẻ giao cho anh rồi. Tôi đi lấy nước sôi. Rau biner và nấm hương anh dã của chúng ta cũng không ăn được. Cô nói ông Tịch Mịch bị dị ứng với những thứ này. Anh dã cái gì cũng ăn được, nhưng tuyệt đối không ăn được nấm hương. Rau biner và đào vừa ăn vào là bị dị ứng. Phù này như xúc xích vậy. Trên người còn nổi mẩn đỏ, khó chịu toàn thân. Sao lại trùng hợp như vậy? Kỷ Mộ Dã thấy hai người đứng ở cửa, càng đối địch càng hăng say, còn càng lúc càng tiến lại gần, không vui nhíu mày lại. 1 mét thế này là muốn biến thành đá vụn để lấp biển sao? Thạch Lỗi nhận ra sát khí nguy hiểm từ đại ca nhà mình. Khí giới sợ hãi vội cầm rác đã quét xong chạy ra khỏi phòng bệnh. Đại ca, em đi đổ rác đây. Hai đứa trẻ giao cho anh rồi. Tôi đi lấy nước sôi. Nhưng từ phòng bệnh đi ra, Từ Uyển Ninh không lập tức đi đến phòng nước sôi, mà đuổi theo Lý Tư Viễn đã đi đến cuối hành lang. Lý Tư Viễn, đồng chí, xin chờ một chút. Tìm tôi có chuyện gì? Tôi nghe nói các anh sắp tới sẽ đi Tân Cương làm nhiệm vụ. Tôi có một người chị em tên là Gulina, là người Tân Cương, đến Huệ Thành 10 năm rồi chưa về. Tôi muốn nhờ các anh mang giúp cô ấy một ít đồ về, tiện thể mang giúp cô ấy một ít đặc sản quê hương về. Được không? Kiếp trước, sau khi Lữ Tư Viễn hoàn thành nhiệm vụ, đã cùng mấy đồng đội đi nghỉ phép ở núi tuyết. Kết quả gặp phải tuyết lở, suýt chút nữa thì không về được. May mà bọn họ nhanh nhẹn, cuối cùng chỉ bị thương không nguy hiểm đến tính mạng. Hy vọng anh không muốn chuyện như vậy xảy ra nữa. Cô ấy hy vọng bọn họ đều bình an trở về. Càng hy vọng Lữ Tư Viễn sau khi trở về có thể đánh bại Lục Hành Chỉ trong cuộc thi. Cô ấy đã nói tuyệt đối không để Lục Hành Chỉ lại vẻ vang như kiếp trước. Được, Noãn Noãn ngoan, dẫn chú ra ngoài nói chuyện công việc một chút được không? Chú Dã yên tâm, con sẽ chăm sóc anh Trạch Nghiêm thật tốt. Vừa ra đến cửa, nét dịu dàng trong mắt anh ta trong nháy mắt biến thành sát khí nguy hiểm. Tìm được người chưa? Tìm được rồi. Nói là có người cố ý đẩy bình nước sôi ở phòng nước sôi. Ai vậy? Cái tên khốn đó tên là Trương Hoành Vĩ, là nhân viên tạm thời của bộ phận hậu cần đoàn văn công, em trai của Trương Mỹ Linh, cũng là người theo đuổi Dư Chí Uy đó. Cái tên khốn này, lúc tôi tìm được hắn, không chỉ chối bay chối biến không nhận, mà còn quay lại đe dọa tôi, nói nếu tôi dám xen vào chuyện này sẽ giết tôi. Tôi còn điều tra ra được, cái tên khốn này thích nhất chiếm tiện nghi của con gái nhà người ta, thường xuyên chặn đường vào ban đêm. Những cô gái tăng ca về muộn, những cô gái bị thiệt thòi vì danh tiếng, đều là ngậm bồ hòn làm ngọt. Nói chẳng ra, cái thứ chó má này chính là một bụng đầy nước bẩn, là con sâu làm dầu nồi canh. Đã vậy còn cứng đầu kiêu ngạo không xứng làm người. Vậy thì hãy để con súc sinh này nếm thử cho biết sống không bằng chết là mùi vị gì. Anh đi theo dõi người trước đi. Sau đó Tịch Mịch cũng ghé sát tai anh ta dặn dò vài câu. Gần xong rồi, đợi tôi đến. Mệt quá, Từ Uyển Ninh mua đồ xong, lại gọi một cuộc điện thoại ở cửa hàng tạp hóa. Điện thoại gọi đến đoàn văn công, tìm bạn thân cô Liner. Vạn Ninh, em và Noãn Noãn không sao chứ?
Tớ trước ca liên tục 5 ca rồi. Ngủ chết đi được, đến giờ mới biết chuyện của các cậu. Đang định xin nghỉ phép đến thăm các cậu đây. Cậu không cần đến bây giờ đâu. Tớ và Noãn Noãn đều không sao. Thật không? Cậu lại không lừa tớ đấy chứ? Cũng không trách cậu ấy không tin. Trước đây Từ Huyền Ninh và Lục Hành chỉ dù cãi nhau, làm ầm ĩ đến đâu cũng không để người ngoài biết. Kể cả cậu ấy là bạn thân nhất. Thật sự không sao. Không tin thì tối cậu đến xem chúng tớ là biết ngay. Được, vậy tối tớ qua nha. Noãn Noãn, sao chúng ta lại ngủ chung với nhau thế này? Chết rồi, liệu chúng ta có em bé không? Con bé vừa nhảy vừa kêu, vẻ mặt lại vô cùng kinh hãi. Suýt chút nữa làm, Từ Huyền Ninh đang bưng bát sứ đường bị ngã quỵ xuống đất. Vẫn là mẹ kế mắt nhanh tay lẹ, kịp thời kéo tay con bé lại. Sao lại ngốc như vậy? Rõ ràng đây là vấn đề của con mà. Con phải dạy dỗ con cho tốt vào. Nó mới có thể nói ra những lời kinh khủng như vậy. Mẹ ơi, không phải chứ? Sinh em bé đau lắm đó. Noãn Noãn sẽ không đâu. Thật không? Vậy phải làm thế nào mới có được à? Noãn Noãn mở to đôi mắt ngây thơ lại nghiêm túc, còn ngấn nước mắt to tròn. Vẻ mặt ngây thơ nhìn Từ Huyền Ninh. Lúc này Từ Huyền Ninh không chỉ bị con bé hỏi khó, mà khuôn mặt nhỏ nhắn còn đỏ bừng lên. Tôi cũng rất muốn biết phải làm thế nào mới có em bé. Con chê chưa đủ loạn sao? Có bản lĩnh thì anh dạy đi. Tôi không được. Hơn nữa vừa nãy chính anh đã nói rồi, tôi không biết dạy con. Tôi đây là đang khiêm tốn học hỏi anh đấy chứ. Từ Huyền Ninh ngượng đến mức không biết phải mở miệng thế nào. Khốn nỗi, hai đứa trẻ trên giường vẫn cứ nhìn chằm chằm vào anh ta. Đầu tiên các con phải lớn đã. Lớn thành những chàng trai cô gái lớn rồi các con sẽ biết. Thật là qua loa. Hay là anh giải thích một cách không qua loa xem. Tôi thì có thể giải thích, nhưng cô dám để bọn họ nghe sao? Tôi đáng lẽ không nên nhiều lời. Từ Huyền Ninh không muốn nghe anh ta nói nữa, liền lấy cái bát sứ trắng men đựng đầy ắp mì, nhét vào tay anh ta. Hai đứa nhóc đó thật sự đói rồi. Hai bát mì ăn vội vàng, chẳng mấy chốc đã ăn sạch sẽ. Ngược lại, mắt cô đơn ở bên cạnh, bát mì đến tay anh ta một miếng cũng không ăn. Sao vậy? Không hợp khẩu vị sao? Sao lại không ăn mì đi? Ăn mì đâu cần nhiều sức lực chứ. Vậy nên sự chăm sóc của cô cũng chỉ là lời nói suông. Đương nhiên không phải. Tôi không ngờ cô lại yếu đến mức cần tôi đút cơm. Yếu? Từ Huyền Ninh, cô nói ai yếu? Nhìn mắt cô đơn đang nghiến răng ken két nhìn mình, Từ Huyền Ninh sợ đến mức nuốt nước bọt liên tục. Gả cho Lục Hành chi thủ tiết 30 năm, anh ta suýt chút nữa đã quên, điều đàn ông kỵ nhất chính là bị nói yếu. Ý tôi là tôi suy nghĩ không chu đáo. Chính là ăn mì không cần nhiều sức lực, cũng rất có thể sẽ khiến đại ca cường hãn. Anh để lại di chứng cho tôi đấy. Bây giờ tôi sẽ giúp anh. Xem đôi vợ chồng trẻ kia kìa, thật xứng đôi vừa lứa, thật ân ái. Nhìn hai đứa con của họ kia, lớn lên thật xinh xắn. Từ Huyền Ninh đang cúi đầu vắt khăn, nghe thấy những lời này, khuôn mặt nhỏ nhắn trắng nõn bỗng đỏ lên. Đứng dậy muốn giải thích với họ. Ngoài cửa đã không còn ai, gây ra hiểu lầm như vậy. Từ Huyền Ninh tức giận quay đầu trừng mắt nhìn mắt cô đơn. Nhưng bất kể Từ Huyền Ninh tức giận thế nào, đã ăn no uống đủ, đại ca còn lau miệng sạch sẽ, tâm trạng rất tốt. Nhớ mày cười với cô một cái rồi xuống giường. Ra ngoài có chút việc, tớ lại về. Vừa ra khỏi cổng lớn khu quân đội, mắt cô đơn liền lên xe, đã sớm dừng đợi ở ven đường. Người bây giờ ở đâu? Thằng nhóc đó trưa nay vừa ra khỏi khu quân đội. Tôi đã cho người gọi bạn bè đưa nó đến nhà hàng. Lúc này, đã bị người của chúng ta chúc cho gần say rồi. Đến nhà hàng, Kế Mộc vừa vào phòng riêng. Bên trong chỉ còn lại Lý Đại Xuyên, Trương Hoành Vĩ say khướt bất tỉnh nhân sự. Dã Ca mau ngồi. Đại Thuần, cậu đi nhà máy dệt trước đi. Với lão Vương chuẩn bị công việc cho tốt. Nửa tiếng sau, Lý Đại Xuyên gọi điện thoại tới. Dã ca, bên này đã chuẩn bị xong hết rồi. Nửa tiếng sau khi động thủ, Trương Hoành Vĩ tỉnh lại. Anh ta mơ màng mở mắt, phát hiện mình đang cuộn tròn trong một gian gác nhỏ. Đây là đâu? Chẳng phải tôi đang ở nhà hàng uống rượu khoe khoang sao?
Vừa hỏi xong, ngoài gian phòng truyền đến tiếng cười đùa của mấy cô gái. Trong không khí ẩm ướt còn mơ hồ ngửi thấy một chút hương thơm. Trương Hoành Vĩ hiểu ra mình đang ở nhà tắm. Trong nháy mắt ngây người. Sao tôi lại ở đây? Nghi hoặc vừa lóe lên trong đầu. Cửa phòng liền bị cạch một tiếng mở ra. Trương Hoành Vĩ và cô gái mặc áo ba lỗ bốn mắt nhìn nhau. Khoảnh khắc đó, tiếng hét kinh hãi vang vọng khắp cả nhà tắm. Có đàn ông lén nhìn chúng tôi tắm. Đồ lưu manh từ đâu tới? Bà đây đánh chết hắn. Đánh chết hắn. Đồ vô liêm sỉ, ăn gan hùm mật gấu rồi. Dám chạy đến nhà máy dệt của chúng tôi lén nhìn công nhân tắm. Tôi không có. Ái cha, Trương Hoành Vĩ vừa định mở miệng giải thích, liền bị một người phụ nữ vạm vỡ. Đại tỷ khoảng 40 tuổi túm tóc, mạnh mẽ lôi ra khỏi phòng. Xa sâu. Nhìn nắm tóc lớn bị đại tỷ giật mạnh từ đầu mình. Hắn ta say khướt, tức giận đến đỏ cả mắt. Lão tử không có lén nhìn các người. Các người cũng không soi gương xem mình ra cái dạng gì. Từng người một không phải mặt xấu không nhìn nổi, thì cũng eo to như cái thùng nước. Đối tượng của lão tử là diễn viên múa chính của Đoàn Văn Công. Vóc dáng có vóc dáng, khuôn mặt có khuôn mặt. Lão tử nhìn cô ấy còn không hết, cần gì phải chạy đến đây lén nhìn các người. Trương Hoành Vĩ còn chưa nói xong, liền bị người phụ nữ kia cầm chiếc dép lê vừa cởi ra đập mạnh một cái. Đồ lưu manh thối tha, bắt tận tay dây tận trán còn dám hung hăng. Bà đây eo to, eo bà dài thế này chính là để đánh cái đồ lưu manh nhà người đấy. Ái cha, đánh chết hắn. Đồ đáng ngàn đao, bắt tận tay còn dám hung hăng càn quấy như vậy. Trong mắt còn có vương pháp không hả? Trong chốc lát mời mấy chiếc dép lê tới tấp giáng xuống miệng Trương Hoành Vĩ, mặt vào người anh ta, đánh tới tấp. Ái cha, cứu mạng, tôi bị oan. Tôi không biết tại sao mình lại ở đây. Sao tôi đang ở nhà hàng uống rượu ngon lành, say rồi mở mắt ra liền ở đây rồi. Tôi thật sự bị oan. Trương Hoành Vĩ khản giọng, thu mình trong góc khóc mấy lần. Đến giữa chừng liền thấy đại tỷ đánh mình đầu tiên, xách một thùng nước đi về phía mình. Cái cha, cô muốn làm gì? Miệng, tay và cả lòng dạ của anh đều quá bẩn thỉu. Bà đây tối nay giúp anh rửa sạch sẽ. Nói xong liền nào một tiếng, đổ hết thùng nước nóng bỏng lên người Trương Hoành Vĩ. Gọi điện thoại cho cảnh sát. Cảnh sát đến rất nhanh. Khi Trương Hoành Vĩ bị áp giải ra khỏi nhà tắm, đã không còn hình người nữa rồi. Đồng chí, xin các anh tin tôi. Tôi thật sự bị oan mà. Tôi không biết tại sao mình lại ở đây. Tôi có đối tượng rồi. Đối tượng của tôi là diễn viên múa chính của Đoàn Văn Công. Cô ấy vừa xinh đẹp vừa có vóc dáng đẹp. Tôi thích nhìn cô ấy còn không kịp. Sao lại đến đây lén nhìn công nhân nữ chứ? Đúng không? Đều là người bị bệnh hoạn cả rồi. Anh còn biện bạch gì nữa? Lần này vất vả cho các anh rồi. Kế đại ca, anh đừng nói vậy. Có thể cùng anh trừ gian diệt ác, vì dân trừ hại. Tôi và ba mẹ không biết vui mừng đến nhường nào. Đúng vậy, từ sau khi xuất ngũ đã rất lâu rồi tôi chưa được bắt kẻ xấu sảng khoái như vậy. Tiểu Kê, tối nay ăn cơm ở đây đi. Tôi nấu mấy món tủ. Cậu và lão Vương nhà tôi uống vài chén cho vui. Đúng vậy, Kế đại ca, anh cứ ở lại đi. Sức khỏe của tôi đã hoàn toàn bình phục rồi. Cũng có thể cùng anh và ba uống một chút. Tôi nói cho anh biết nhé, ba tôi giấu mấy bình rượu quý dưới gầm giường đấy. Hôm nay chúng ta uống hết đi. Không được, tôi còn có việc. Đi trước nhé, Kế đại ca. Chờ đã, có chuyện gì vậy? Kỷ Lục cũng vừa hỏi vừa lùi lại một bước. Hữu Nghị kéo giãn khoảng cách với anh ta. Nhìn vẻ mặt anh ta, ánh mắt vẫn lạnh nhạt, không một chút gợn sóng. Kế đại ca, rạp chiếu phim sắp chiếu lại Lư Sơn. Vé rất khó mua. Tôi có 2 vé đây. Khi nào anh rảnh, chúng ta cùng nhau đi xem nhé. Tôi không hứng thú với những bộ phim tình cảm này. Cô vẫn nên tìm người phù hợp và sẵn lòng đi cùng cô thì hơn.
Vương Tiểu Tiểu nhìn bóng lưng cao lớn của anh ta, không chút do dự rời đi trong bóng đêm. Đôi mắt buồn bã đỏ hoe. Mẹ Tiểu Tiểu biết con nghĩ gì, nhưng có những chuyện chúng ta phải nhìn nhận rõ ràng. Cũng phải biết tình cảm không thể gượng ép. Tôi đương nhiên biết tình cảm không thể gượng ép, nhưng nó có thể bồi dưỡng được. Chẳng phải anh và ba sau khi kết hôn mới từ từ bồi dưỡng ra tình cảm sao? Anh kia bây giờ không thích tôi, là anh ấy căn bản không cho tôi cơ hội bồi dưỡng tình cảm. Chỉ cần có cơ hội này, tôi tin rằng anh ấy nhất định sẽ thích tôi. Ở bệnh viện bận rộn chăm sóc con cái của Từ Ngụy, không hề biết rằng ông nội tịch mịch đã đưa Trương Hoành Vĩ, kẻ cố tình gây bỏng cho Noãn Noãn, vào đồn cảnh sát. Và không hề biết những chuyện sau đó đã gây ra một loạt phản ứng dây chuyền. Bọn họ đều nói cô thật sự không muốn lấy Lộ Chi Trầu nữa. Thật sao? Thật, trong lòng tôi anh ta đã chết rồi. Tôi còn tưởng cô chỉ là tức giận quá thôi. Nói vậy thôi. Không phải tức giận, mà là thật sự hoàn toàn hết hy vọng rồi. 2 năm nay Lộ Chi Châu đối xử với tôi thế nào, cô vẫn luôn nhìn thấy. Trong lòng anh ta căn bản không có tôi. Không chỉ có anh ta, Lục Hành Chỉ cũng vậy. Nana, cô nói đúng. Lục Hành Chỉ căn bản không yêu tôi. Tôi không thể vì một ân cứu mạng mà đánh đổi cả cuộc đời mình. Tôi đã quyết định mang theo Noãn Noãn, ly hôn với anh ta. Bây giờ cô nhìn rõ ràng, nghĩ thông suốt cũng chưa muộn. Cần tôi giúp gì cứ nói. Nói cho cô một bí mật. 3 tháng sau, trong quân đội sẽ có cuộc thao diễn lớn của 3 quân chủng hải lục không? Còn có đại hội biểu diễn văn nghệ. Chỉ cần chúng ta nắm bắt cơ hội lần này là có thể giống như trước đây, lại trở thành chị em hoa trên sân khấu. Thật hay giả vậy? Cô làm sao biết được? Mấy ngày trước Lục Hành chỉ nói chuyện với Dư Chí Uy, vô tình bị tôi nghe thấy. Lục Hành chỉ nói lần thao diễn lớn này quân đội rất coi trọng anh ta. Còn nói nếu anh ta thể hiện tốt, rất có khả năng sẽ được thăng chức. Vậy chúng ta thật sự phải nắm bắt cơ hội này mới được. Tôi em là không được rồi. Khuôn mặt này không biết đã khám bao nhiêu bác sĩ rồi, uống bao nhiêu thuốc cũng không có tác dụng. Nhưng Huyền Ninh, cô thì có thể. Cô là người trời sinh để nhảy múa, vừa có tài năng lại vừa chăm chỉ. Chỉ cần cô chịu nắm bắt cơ hội lần này, cô nhất định sẽ giống như trước đây, trở thành người chói sáng nhất trên sân khấu. Không, chúng ta đều sẽ được. Khuôn mặt của cô chúng ta có thể tìm cách chữa trị. Còn 3 tháng nữa, chúng ta có thể từ từ. Thật ra Khúc Huyền Ninh lúc này trong lòng đã có người có thể giúp cô Lệ Na. Chỉ là trước khi tìm người này, cô ấy phải chuẩn bị tâm lý một chút. Dù sao năm đó khi cắt đứt quan hệ với họ, cô ấy đã rất quyết tuyệt. Sao tôi cảm thấy cô giống như hoàn toàn biến thành một người khác vậy? Nếu không phải khuôn mặt này vẫn là khuôn mặt quen thuộc nhất của tôi thật sự sẽ nghĩ cô bị người ta đổi mất rồi. Vốn tưởng rằng tôi dốc hết lòng, người tôi gả sẽ yêu thương tôi, xứng đáng để tôi dựa vào. Xích chết một lần liền nhìn rõ mọi chuyện. Cô nghĩ được như vậy tôi thật vui. Đúng rồi, còn một chuyện cần cô giúp. Nói đi, chuyện gì vậy? Tư Huyền Ninh đến nhờ Lữ Tư Viễn giúp cổ Lệ Na mang đồ. Nói nếu có thể, cố gắng để chú rể giữ Lữ Tư Viễn ở nhà cô thêm 2 ngày. Tại sao cô không thường nói? Cô có rất nhiều chị em xinh đẹp như hoa sao? Để Lữ Tư Viễn mang thêm mấy người lính ưu tú qua đó, để chị em cô chọn cho kỹ không phải tốt sao? Nếu cô xe duyên thành công, nhà chúng tôi nhất định sẽ tặng cô bao lì xì mai mối lớn nhất. Mẹ ơi, không xong rồi. Mông và đùi của Nghiêm ca ca bị trộm. Hôn cái gì? Gì Nini? Mùi thối thật hư. Không ngừng chui vào váy trộm hôn mông và đùi của con. Hơn nữa bọn chúng đều chỉ trộm hôn một mình con. Tức quá đi, con ở trong phòng đợi nhé. Dì đi tìm dì y tá lấy chút thuốc đỏ. Cô bé không cẩn thận làm chảy xước cánh tay nhỏ, đang ôm mẹ khóc nức nở, mắt ngấn lệ. Đừng khóc, đừng khóc. Dì có thuốc đỏ đây. Bôi vào sẽ nhanh khỏi thôi. Làm tay cô dính đầy thuốc đỏ rồi. Thật ngại quá. Không sao, tôi đi rửa là được.
Cô mau đưa Tiểu Tịnh đi ngủ đi. Buồn ngủ đến mức mắt không mở nổi rồi. Vừa đưa thuốc đỏ xong định đi, hai bóng dáng quen thuộc từ góc rẽ đi tới. Dư Chí Uy đến khám bệnh. Anh ta cần phải ăn kiêng để giữ dáng. Vẫn luôn bị bệnh dạ dày. Anh đợi một chút. Tôi đi giúp anh xếp hàng nộp tiền lấy thuốc. Nhìn thấy Tư Uyển Ninh, Dư Chí Uy hận đến mức mắt như muốn chảy máu. Uyển Ninh muội muội, cô đợi một chút. Anh ta vào khoảnh khắc Từ Uyển Ninh quay đầu lại. Trong tầm mắt của tất cả mọi người, vào khoảnh khắc tất cả đều nhìn về phía họ. Cô ý kêu lớn một tiếng rồi lùi lại 2 bước, ngã xuống đất. Vi Vi, anh không sao chứ? Thật ra em chỉ muốn về chuyện nhận người thân. Nói chuyện lại cho rõ ràng với Uyển Ninh muội muội. Cũng chân thành xin lỗi cô ấy một lần nữa. Tôi không ngờ cô ấy vẫn còn tức giận như vậy. Nói xong cô ý đưa bàn tay bị chảy ra chảy máu. Khi ngã xuống cho mọi người xem. Tư Uyển Ninh, sao cô có thể quá đáng như vậy? Vi Vi chưa được cô đồng ý đã nhận người thân với Chu Chu. Là anh ấy không đúng, nhưng anh ấy đã xin lỗi cô rồi. Viết bản kiểm điểm và 3 tháng không được lên sân khấu. Đã chịu hết mọi trách phạt mà anh ấy phải chịu. Cô còn muốn ức hiếp anh ấy khi anh ấy đang bệnh sao? Thật độc ác hơn cả rắn độc trên đời này. Đúng vậy, Tư Uyển Ninh, người ta đã bị phạt rồi, muốn xin lỗi cô. Cô lại còn động tay đẩy người. Như vậy là không nên rồi. Đúng vậy, có gì từ từ nói chuyện. Sao lại động tay động chân? Nhìn thế này chắc ngã không nhẹ đâu. Trương Mỹ Linh, cô có biết không? Trong lòng Dư Chí Uy, cô từ đầu đến cuối chỉ là một con tốt thí vừa ngu ngốc vừa dễ lợi dụng. Uyển Ninh muội muội, việc cô đẩy tôi ngã bị thương, vốn dĩ tôi không định so đo với cô, nhưng cô lại dám trước mặt mọi người không kiêng dè lời nói làm nhục Mỹ Linh, chia rẽ quan hệ giữa tôi và cô ấy. Thật sự khiến tôi tức giận. Cô đừng hòng chia rẽ quan hệ giữa tôi và Vi Vi. Cũng đừng hòng chuyển chủ đề. Cô đẩy Vi Vi ngã bị thương, nhất định phải chịu trách nhiệm về chuyện này. Đi theo chúng tôi đến đồn cảnh sát. Chúng tôi sẽ tố cáo cô tội cố ý gây thương tích. Loại người này một khắc cũng không được yên ổn. Phải đưa cô ta vào đồn cảnh sát giam vài ngày. Xem cô ta còn dám ăn nói lung tung không. Dám mắng người khác trước mặt mọi người. Tôi căn bản là không hề đẩy anh. Thậm chí còn chưa từng chạm vào anh một cái. Anh ngã là vì chuyện ngày hôm qua. Còn ôm hận trong lòng, cố tình vu khống tôi. Uyển Ninh muội muội, tất cả mọi người đều có thể chứng minh là cô tự ngã. Cô sao còn có thể cãi nữa chứ? Cô nói tôi vu khống cô. Có ai có thể giúp cô làm chứng không? Mọi người nhìn tôi này. Tôi nhìn mọi người. Cuối cùng vẫn không có ai đứng ra. Cô đừng phí công tìm nhân chứng nữa. Cô chính là cố ý gây thương tích. Đi theo tôi đến chỗ đồng chí cảnh sát. Trùng hợp là Trương Mỹ Linh vừa nói xong, liền có 2 đồng chí mặc cảnh phục chen vào đám đông. Ai trong các người phải đi đồn cảnh sát? Lại còn chuyện gì nữa đây? Đồng chí cảnh sát, chuyện này các đồng chí cũng thấy rồi. Tất cả mọi người ở đây đều có thể chứng minh anh ta là kẻ gian ác. Các đồng chí nhất định phải bắt người này lại. Trong lòng Vu Chí Uy nghĩ, cảnh sát xuất hiện thật đúng lúc. Đây là ngay cả ông trời cũng giúp anh ta. Đồng chí cảnh sát, anh xem này. Vi Vi bệnh tình trở nặng đều là vì người này. Các đồng chí đừng do dự nữa. Mau chóng bắt hắn vào đồn cảnh sát. Đồng chí có thể nói rõ với chúng tôi diễn biến sự việc được không? Tôi căn bản là không hề đẩy anh ta. Là anh ta thừa lúc mọi người không chú ý vu khống tôi. Tư Uyển Ninh, cô còn biết xấu hổ không vậy? Đến lúc này rồi mà cô còn dám trắng đen lẫn lộn. Vừa ăn cướp vừa la làng. Tin hay không cảnh sát bắt cô rồi. Sẽ cho cô thêm tội. Cô nói tất cả mọi người đều tận mắt chứng kiến. Vậy cô thấy không? Cô thấy không? Vậy cô nói với cảnh sát, tôi đã dùng tay nào để đẩy? Trương Mỹ Linh vốn định mở miệng nói Tư Uyển Ninh dùng tay phải. Dù sao cũng không ai có thể chứng minh sự trong sạch của cô ta. Trương Mỹ Linh trước mặt cảnh sát, cô phải suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Cô phải biết không có bằng chứng mà nói bừa là khai man, là phạm tội. Tôi thật ra không có thấy.
Mọi người không có cách nào chứng minh không phải tôi đẩy. Nhưng mọi người thấy tôi đẩy sao? Nếu thấy rồi, xin hỏi tôi đã dùng tay nào? Vậy nên tất cả mọi người đều trong tình huống không có bằng chứng xác thực, liền khẳng định cô gái này là kẻ có ý đồ phạm tội gây thương tích. Thật là hồ đồ. Huống cho các người đều là người trong quân đội. Đồng chí cảnh sát, việc tôi bị đẩy ngã và bị thương là sự thật. Các đồng chí không thể chỉ vì mọi người không tận mắt chứng kiến mà phủ nhận chuyện này rồi đi chỉ trích người khác. Đúng vậy, đúng vậy. Cô cứ khăng khăng nói là tôi đẩy cô. Vậy tôi hỏi lại cô một lần nữa. Tôi đã dùng tay nào? Và đã đẩy cô ngã như thế nào? Cô đã dùng tay phải đẩy tôi như thế này. Mọi người đều thấy rõ rồi chứ? Tôi đã dùng tay phải đẩy anh ta như thế nào đúng không? Đồng chí này, ý của đồng chí là gì vậy? Chúng tôi sao lại không thấy? Tư Huyền Ninh thấy anh ta đã hiểu, liền mỉm cười từ từ xoay hai bàn tay ra trước mặt mọi người. Khi mọi người nhìn thấy lòng bàn tay cô và đầu ngón tay đầy dãy thuốc đỏ, tất cả đều hoàn toàn ngây người. Tại sao? Tại sao trên tay con tiện nhân này lại có nhiều thuốc đỏ như vậy? Du Chi Uy đang vu khống Hứa Uyển Ninh. Tôi hiểu rồi. Anh ta đã bày ra một màn kịch định kiến, lợi dụng Trương Mỹ Linh và chúng ta để vu khống Hứa Uyển Ninh. Du Chí Uy, anh quá đáng sợ và độc ác. Trong quân đội sao lại có loại sâu mọt như anh? Du Chí Uy, từ khoảnh khắc anh bước về phía tôi đã biết anh không có ý tốt. Quả nhiên, anh thừa lúc mọi người không chú ý, kéo tôi lại rồi vu oan giá họa. Nói là tôi đẩy anh ngã bị thương. Anh tưởng rằng anh lợi dụng Trương Mỹ Linh làm quân tiên phong, rồi lại giở trò đổ oan trước, là có thể khiến tôi thân bại danh liệt ở cục cảnh sát sao? Chỉ tiếc là ông trời có mắt, muốn hại người, cuối cùng chỉ tự mình nuốt lấy hậu quả xấu xa. Anh Du Chí Uy rốt cuộc là loại người gì? Bây giờ không cần tôi phải nói thêm một lời nào. Tất cả mọi người đều đã rõ ràng. Nhưng anh đừng tưởng rằng chuyện này sẽ kết thúc như vậy. Đồng chí cảnh sát, tôi muốn tố cáo Du Chí Uy tội vu khống và phỉ báng. Tôi tin rằng bây giờ không chỉ có ở đây, tất cả mọi người đều sẵn lòng làm chứng cho tôi. Tiết Uyển Ninh, cô còn hơi chóng mặt đúng không? Tôi muốn vạch trần cô là một người phụ nữ độc ác. Lục Hành chỉ nắm lấy tay anh ta, mở miệng ra cắn xuống. Chỉ là anh ta cắn nhầm người. Lục Hành chỉ, anh muốn chết sao? Lục Hành chỉ thấy vẻ mặt đầy sát khí nguy hiểm của Tịch Mịch Dã, sợ hãi rụt đầu lại. Lục Hành chỉ, anh là đồ chó sao? Không để ý đến anh ta, bắt đầu cắn rồi. Nếu không thể vạch trần anh ta ngay bây giờ, vậy thì hãy gieo mầm nghi ngờ vào trong lòng tất cả mọi người. Còn có anh nữa, Lục Hành chỉ. Tôi và anh kết hôn lâu như vậy, anh chưa bao giờ lo lắng cho tôi như vậy. Anh lo lắng quá mức cho Du Chí Uy thì thôi đi, còn không phần do đúng sai mà trách mắng tôi trước mặt mọi người. Anh có biết chuyện gì đã xảy ra không? Bất kể chuyện gì đã xảy ra, bây giờ người đang ngất xỉu, đi khám bác sĩ mới là quan trọng nhất. Hơn nữa, người tôi lo lắng không phải là anh ta. Tôi sợ cô sẽ vì chuyện này mà mang tiếng xấu. Tư Huyền Ninh bị sự giả dối của anh ta làm cho ghê tởm. Cô ta vươn tay giật lấy tờ bệnh án trên tay Trương Mỹ Linh, ném thẳng vào mặt anh ta trước mặt mọi người. Lục Hành chỉ, anh nhìn rõ đi. Du Chi Uy chỉ bị viêm dạ dày nhẹ thôi, không chết được đâu. Anh ta ngất xỉu là do chột dạ, muốn giả bệnh để trốn tránh cô, để chuyện vu khống tôi trước mặt mọi người cho qua. Lục Hành chỉ biến sắc. Chuyện đã xảy ra rồi. Việc cấp bách trước mắt là phải nghĩ cách giúp Vi Vi vượt qua kiếp nạn này. Tuyệt đối không thể để anh ta bị đưa đến cục cảnh sát để lại tiền án. Uyển Ninh, nên tha người thì tha người đi. Cô làm lớn chuyện như vậy, khiến tất cả mọi người vì cô mà càng thêm khó xử. Thật sự ép cho cá chết lưới rách. Cô có được lợi ích gì không? Còn nữa, cô đã nghĩ cho Noãn Noãn chưa? Con bé còn nhỏ như vậy, chẳng lẽ cô muốn con bé mỗi ngày đều sống trong thị phi và sự chỉ trỏ của người khác sao? Lục Hành chỉ cố tình nhấn mạnh hai chữ Noãn Noãn. Tư Huyền Ninh siết chặt đầu ngón tay. Tên đàn ông khốn kiếp này dám dùng Noãn Noãn để uy hiếp mình. Tôi có thể không tố cáo Du Chi Uy, nhưng cái giá để không tố cáo anh ta là 5.000 tệ tiền bồi thường. Cái gì? 5.000 tệ? Tiết Huyền Ninh,
Cô điên rồi sao? Du Chí Uy, tôi biết anh nghe thấy đấy. Tôi nói lại một lần nữa. Muốn tôi không tố cáo anh, chúng ta có thể chọn phương án bồi thường 5.000 tệ. Cơ hội chỉ có một lần này thôi. Anh muốn hay không? Tự anh quyết định. Du Chí Uy đang giả vờ ngất xỉu trong lòng Lục Hành Chỉ. Tức giận đến mức đầu ngón tay bấm mạnh vào lòng bàn tay. Máu chảy ra. 5.000 tệ, đó là 3-4 năm tiền lương của anh ta. Anh ta trên sân khấu liều mạng biểu diễn, hai chân nhảy đến mức chai sạn. Bây giờ lại phải đưa hết tiền cho Từ Uyển Ninh, cái tiện nhân này. Sao có thể chứ? Nếu cơ hội 5.000 tệ đã cho anh không muốn thì chỉ còn cách 6.000 tệ thôi. Du Chí Uy vẫn không chịu. 7.000 tệ, 8.000 tệ, Tiết Uyển Ninh. Anh Lục Hành Chỉ, trước mặt bao nhiêu người như vậy, tôi trịnh trọng nhắc nhở anh một câu. Tôi Từ Uyển Ninh mới là vợ anh. Anh đừng ép tôi vì anh bảo vệ Du Chí Uy, mà lại nhắc lại chuyện ly hôn với anh. Cũng đừng ép tôi nói ra lý do ly hôn là Du Chí Uy phá hoại hôn nhân quân nhân. Lục Hành Chỉ bị cô ta quát như vậy, thật sự sợ hãi đến biến sắc mặt, không dám hé răng thêm một lời nào, thậm chí còn vội vàng buông Du Chí Uy đang ôm trong lòng ra. Du Chí Uy ra. Ôi, tôi làm sao vậy? Du Chí Uy, Từ Uyển Ninh đã nói rồi, muốn cô ta không tố cáo anh tội vu khống phỉ báng thì mau chóng đưa tiền cho cô ta đi. Mau đi lấy tiền đi. Bao nhiêu tiền? 8.000 tệ. Một xu cũng không được thiếu. Du Chí Uy vô cùng hối hận. Sớm biết vậy, anh ta nên đồng ý khi Từ Uyển Ninh, cái tiện nhân này, nói 5.000 tệ thì tốt hơn. Tôi cho anh tối đa nửa tiếng. Chỉ cần quá 1 phút thôi thì chuyện không còn là 8.000 tệ nữa đâu. Bởi vì tiền có cả chẵn lẫn lẻ, có tờ lớn tờ nhỏ. Từ Uyển Ninh để mất đúng 20 phút mới xong. Đến xong phát hiện còn dư 1 đồng xu 2 xu. Người khác đừng hòng chiếm được 1 xu lợi từ tôi. Tương tự, tôi cũng tuyệt đối sẽ không chiếm của người khác 1 xu nào. Từ Uyển Ninh cười, ném đồng xu 2 xu thừa ra, trả lại cho Du Chí Uy. Cô ta ném hơi mạnh tay. Thật trùng hợp, đồng xu rơi trúng khóe mắt phải của Du Chí Uy. Du Chí Uy, mời anh theo chúng tôi đến đồn cảnh sát. Chẳng phải đã giải quyết riêng rồi sao? Tại sao còn bắt tôi đến đồn cảnh sát? Có phải Từ Uyển Ninh đã cho các anh lợi ích gì không? Đúng, chắc chắn là như vậy. Nếu không sao các anh lại xuất hiện đúng lúc như vậy, còn luôn bảo vệ cô ta. Anh bạn này, xin anh nói chuyện cẩn thận một chút. Không có bằng chứng mà cứ mở miệng nói lung tung. Cẩn thận chúng tôi cũng tố cáo anh tội phỉ báng. Anh có biết tội phỉ báng cảnh sát là gì không? Chuyện này không xong đâu. Vậy các anh còn bắt Vi Vi đến đồn cảnh sát làm gì? Chúng tôi đến tìm anh ta là chuyện cứu Trương Hoành Vĩ khỏi tội lưu manh. Đi đồn cảnh sát hỗ trợ điều tra, chẳng phải là muốn giúp tôi sao? Sao tự mình lại phạm tội lưu manh rồi? Cảnh sát tìm tôi là vì chuyện gì? Đồ vô dụng này, sẽ không khai tôi ra chứ? Đồng chí cảnh sát, chắc chắn là các anh nhầm rồi. Em trai tôi, Hoành Vĩ, tuyệt đối không thể phạm tội lưu manh. Cậu ấy rất thật thà, chất phác. Cả quân khu đều biết. Chúng tôi không nhầm. Anh ta phạm tội lưu manh. Bằng chứng xác thực. Xin mời hai người bây giờ cùng chúng tôi về hỗ trợ điều tra. Vậy thì các anh cứ tìm Trương Mỹ Linh là được. Họ là chị em. Tôi và Trương Hoành Vĩ không có quan hệ gì hết. Nhưng Trương Hoành Vĩ đã nói cô luôn duy trì quan hệ với anh ta. Hơn nữa, anh ta luôn nhấn mạnh chuyện này. Vậy nên, cô phải cùng chúng tôi về đồn cảnh sát hỗ trợ điều tra. Trời ơi, Trương Hoành Vĩ lại phạm tội lưu manh. Sao anh ta dám chứ? Có gì mà không dám. Thằng chó này gian xảo. Ngày thường đã thích chiếm tiện nghi của các cô gái trẻ. Các cô gái trẻ vì danh tiếng và sự trong sạch, bị bắt nạt cũng không dám nói. Lần này đụng phải đúng rồi. Có 8.000 tệ này, anh ta mới có đủ tiền để làm giám định ép. Anh ta còn muốn làm một lần cho mấy người luôn. Đương nhiên là càng nhiều càng tốt. Tiết Uyển Ninh, cô lấy của Tiêu Chiến Vi Vi nhiều tiền như vậy, không sợ trước đó Tiêu không an tâm sao? Sao tôi lại không an tâm? Cảnh sát còn cảm thấy số tiền này tôi nên lấy mà. Huống chi anh ta đã thay thế công việc của tôi nhiều năm như vậy. Số tiền này vốn dĩ là của tôi.
Hơn nữa, Lục Hành Chỉ, tôi thấy anh ở đây lo lắng. Số tiền này tôi tiêu có thể áy náy hay không? Chi bằng tranh thủ thời gian đến đồn cảnh sát làm rõ. Mẹ của con anh và Trương Hoành Vĩ rốt cuộc là có quan hệ gì? Đã làm những chuyện mờ ám gì? Về đến phòng bệnh, đóng cửa lại, cởi quần ra. Tư Huyền Ninh cẩn thận lấy ra 3.500 tệ đã khâu trong túi áo trước đó. Sắp xếp lại 8.000 tệ vừa mới nhận được. Để lại 200 tệ. Số còn lại đều khâu vào túi áo trong. Thằng ngốc này đang làm cái gì vậy? Quần áo đều đã khâu xong rồi. Cái cặp quần này của anh còn cứng hơn cả thạch cao của tôi. Buổi tối ngủ được sao? Cái cặp quần này còn cứng hơn cả vải bó chân của bà tôi. Anh tưởng bà đây là áo giáp cho anh à? Giúp tôi, giúp anh. Giúp anh cái gì? Đương nhiên là lau người. Tay của anh đâu phải thật sự bị phế đâu. Tôi không muốn. Buổi trưa sẽ đút cơm cho anh. Là vì tôi nói sai, nên bất đắc dĩ. Bây giờ lại còn muốn tôi giúp anh lau người. Sao hả? Làm ông lớn được hầu hạ nghiện rồi à? Anh ngờ vừa hất tay anh ta ra, liền thấy anh ta ôm cánh tay. Lông mày nhíu lại thành chữ xuyên. Sao vậy? Anh không nhìn thấy à? Chẳng lẽ vết thương bị rách rồi? Ê ra, sao anh không nói sớm? Mau ngồi xuống đi. Hứa Huyền Ninh vừa tức giận anh ta gian xảo, vừa cảm thấy áy náy. Xin lỗi, anh chỉ biết nói 3 chữ này thôi sao? Vậy phải nói cảm ơn sao? Tư Huyền Ninh, anh biết điều tôi muốn nghe không phải là cái này. Tư Huyền Ninh bị anh ta nhìn đến mức mà nóng bừng, chỉ có thể đỏ mặt bất đắc dĩ thỏa hiệp. Được, tôi tắm cho anh. Tịch Mịch Dã không nói gì, mà là nhếch mày, lặng lẽ nhìn cô. Anh nhìn tôi làm gì? Cởi áo ra trước đi. Anh ta hoàn toàn không cử động được. Tư Huyền Ninh muốn nói tay trái của anh đâu có bị thương, lại nghĩ đến anh ta cố tình muốn làm ông lớn được hầu hạ. Mình có nói thì cuối cùng cũng phải tự làm thôi. Chỉ bằng tiết kiệm chút sức nói chuyện. Mau chóng làm xong việc cho xong. Tư Huyền Ninh nhón chân, cởi chiếc cúc áo sơ mi đầu tiên của Tịch Mịch Dã. Ánh đèn trong phòng vệ sinh không được tốt lắm, nhưng những múi cơ bụng rõ ràng kia, từng khối, rõ ràng vô cùng vào mắt Tư Huyền Ninh. Người đàn ông thủ tiết suốt 30 năm, nhìn không chỉ không nỡ rời mắt, còn không tự chủ nuốt nước miếng. Có cần lấy cái chậu cho anh hứng không? Lấy chậu cho tôi làm gì? Chẳng phải đã múc nước rồi sao? Cho anh hứng nước miếng đó. Nói bậy bạ gì đó. Anh ta không dám nhìn lung tung nữa, muốn nhanh chóng lau người cho anh ta xong việc. Nhưng không ngờ khi cúi xuống vắt khăn, phía sau đột nhiên vang lên tiếng bước chân ngoài hành lang. Tư Huyền Ninh sợ hãi trượt chân, cả người nhào về phía trước. Tư Huyền Ninh, cô muốn lão tử tuyệt tự sao? Tịch Mịch Dã nghiến răng hỏi. Khi đưa tay che hạ bộ, gân xanh trên trán cũng nổi lên. Xin lỗi, tôi thật sự không cố ý. Muốn xem anh ta bị va đập thế nào. Rồi, nhưng chỗ đó của anh ta sao có thể để cô nhìn chứ? Cô tự xem mình có sao không trước đi. Tại sao cô không thừa nhận cô và Hoành Vĩ đang hẹn hò? Chỉ cần cô thừa nhận, Hoành Vĩ có lẽ sẽ được miễn tội. Anh ta sẽ được ra ngoài. Cô điên rồi sao? Tôi không hẹn hò với Trương Hoành Vĩ. Tại sao phải thừa nhận? Còn nữa, đầu óc cô có thể tỉnh táo một chút được không? Tội lưu manh anh ta phạm đã có bằng chứng xác thực rồi. Sẽ không phải vì anh ta có đối tượng mà không có tội đâu. Đây là hai chuyện khác nhau. Tôi khuyên cô mau chóng cắt đứt quan hệ với anh ta đi. Nếu không cả nhà chồng cô cũng phải chịu liên lụy. Tiếp theo, Dư Chí Uy, anh đừng hòng phủ nhận. Hoành Vĩ sáng nay đã nói với tôi rồi. Anh ta nói anh ta muốn giúp cô một chuyện. Con nói chỉ cần chuyện này thành công, cô sẽ hẹn hò với anh ta. Cô rõ ràng là dùng chuyện hẹn hò để dụ dỗ anh ta giúp cô làm việc. Tôi dụ dỗ anh ta. Trương Mỹ Linh, cô nói chuyện cẩn thận cho tôi. Không có bằng chứng thì đừng có nói ra. Tin hay không tôi bây giờ sẽ vào đồn cảnh sát tố cáo cô tội phỉ báng. Tôi bảo Trương Hoành Vĩ làm gì chứ? Bảo anh ta đi nhìn trộm nữ công nhân nhà máy dệt tắm sao? Cô thấy chuyện đó có thể sao? Em trai cô rốt cuộc là người như thế nào?
Cô không biết, không rõ sao? Anh ta sở dĩ rơi vào tình cảnh ngày hôm nay đều là vì cô dung túng. Cô đừng hòng, cứu anh ta. Dư Chí Uy chưa nói xong, một cái tát của Trương Mỹ Linh đã giáng xuống. Cô còn tưởng tôi ngu à? Tôi nói cho cô biết, chuyện này tôi chưa xong với cô đâu. Nếu em trai tôi có chuyện gì, cô cũng đừng hòng có một ngày yên ổn. Tư Uyển Ninh không mắng sai. Trong mắt và trong lòng cô, tôi từ đầu đến cuối đều là một con tốt thí vừa ngu vừa dễ sai khiến. Lục Hành chỉ thấy Dư Chí Uy bị đánh, sợ hãi vội vàng xông tới. Vi Vi, Trương Mỹ Linh, tại sao lại đánh anh? Anh và Trương Hoành Vĩ rốt cuộc là có chuyện gì? Nếu anh cũng cảm thấy tôi và Trương Hoành Vĩ có quan hệ mờ ám gì, anh cứ đi nói với cảnh sát đi. Không phải đâu, Vi Vi. Không phải là em không tin anh. Em lo lắng cho anh, nên mới muốn biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Trương Hoành Vĩ nhìn trộm nữ công nhân nhà máy dệt tắm là chuyện bằng chứng xác thực. Nhưng anh ta lại ngu đến mức tưởng rằng nói mình đang hẹn hò là có thể giúp anh ta thoát tội. Trương Mỹ Linh nói tôi và chị em họ có quan hệ tốt như vậy thì nên giúp anh ta. Tôi không đồng ý. Anh ta liền đánh tôi, còn uy hiếp tôi. Tôi đã sớm bảo anh tránh xa cái họ Trương đó ra, nhưng anh cứ không nghe. Bây giờ rước họa vào thân rồi chứ gì. Đúng rồi, cảnh sát nói sao? Tôi và anh ta căn bản là không hẹn hò. Cảnh sát có thể nói gì? Dư Chí Uy ngoài miệng nói rất hùng hồn, nhưng thật ra trong lòng rất không chắc chắn. Vi Vi, em thật sự quá xúc động rồi. Em làm như vậy chẳng phải là vì chúng ta sao? Nếu anh ta bị đưa vào đồn cảnh sát cho người ta nhìn thấy, đây là cơ hội tốt nhất để chúng ta xoay chuyển tình thế và cứu vãn hình tượng. Tôi chỉ là không ngờ anh ta lại âm hiểm và có tâm cơ như vậy. Không ngờ lại trở mặt cắn ngược và còn tính kế tôi. Người này thật sự đã thay đổi, không còn giống như trước đây nữa. Tôi cũng cảm thấy anh ta giống như hoàn toàn biến thành một người khác, không còn dễ dàng bị qua mặt như trước nữa. Bây giờ nói những điều này còn có ích gì nữa? Việc cấp bách trước mắt là phải xoay chuyển tình thế. Tôi không thể thật sự bị đình chỉ công tác. Hay là bây giờ cô gọi điện thoại cho vị kia đi. Bây giờ à? Nhưng tôi phải nói thế nào đây? Tuy rằng tôi có ơn cứu mạng với anh ta, nhưng anh ta chắc chắn sẽ không giúp tôi đâu. Hơn nữa, tôi cũng không còn mặt mũi nào để mở lời với anh ta. Này, cô nghe tôi nói hết đã. Chuyện giữa cô và Từ Huyền Ninh đương nhiên là không thể nói ra được. Nhưng cô có thể nói về chuyện của Trương Hoành Vĩ. Trương Hoành Vĩ là nhân viên tạm thời của quân đội, lại phạm tội côn đồ. Chuyện này gây ra ảnh hưởng không hề nhỏ. Trước mắt là cuộc thao diễn lớn của ba quân, sắp sửa bắt đầu ở thành phố Hội. Vì danh tiếng của thành phố Hội và quân đội, cô có thể nói với vị kia như vậy. Tôi thì có thể nói với anh ta như vậy. Nhưng nếu Từ Huyền Ninh lại làm ầm ĩ lên thì sao? Tôi sẽ không cho anh ta cơ hội làm ầm ĩ nữa đâu. Đã mời rượu mà không uống, vậy thì chỉ còn cách uống rượu phạt thôi. Lát nữa tôi sẽ gọi điện thoại cùng với cô, để bố mẹ tôi đưa anh ta và Noãn Noãn về quê. Với tư cách là con dâu, về quê hiếu kính bố mẹ chồng, đó là chuyện đương nhiên không có gì phải bàn cãi. Đợi anh ta về quê rồi, có bố mẹ tôi trông nom, cả đời này anh ta đừng hòng quay trở lại. Số tiền mà anh ta đã lấy đi, chúng ta cũng sẽ có thể lấy lại được hết. Đây đúng là một ý kiến hay, đi thôi. Chúng ta đi gọi điện thoại ngay bây giờ. Chiếc váy này tôi mua rồi. Cô gái, xin lỗi. Chiếc váy này tôi đã quyết định mua rồi. Cái gì? Cô đã quyết định rồi à? Cô không thấy tôi đã trả tiền rồi sao? Vừa nói, hắn vừa lấy ra mấy tờ tiền lớn, nhét thẳng vào tay nhân viên bán hàng. Thấy chưa? Tiền tôi đã trả rồi. Chiếc váy này đã là của tôi. Mau cởi ra. Chiếc váy này ở cửa hàng bách hóa chắc vẫn còn. Cô bảo họ lấy cho cô một chiếc khác không phải là được sao? Chiếc váy này giá 80 tệ, đủ bằng tiền lương cả tháng của rất nhiều người rồi. Quản lý của chúng tôi sợ đắt quá bán không được, nên chỉ nhập có một chiếc này thôi. Tôi cho cô 2 phút ngoan ngoãn cởi ra, nếu không thì đừng trách tôi không khách sáo. Mặt Vương, có phải anh bị bệnh không? Chiếc váy này chúng tôi đã mặc thử rồi, cũng đã quyết định mua rồi. Anh đột nhiên xông ra là có ý gì? Muốn khoe cái mặt vuông to của anh hả? Cô mắng ai mặt to? Cô có biết bà đây là ai không? Tin không tôi cho cô một bạt tai, đánh cho cô cả đời này không dám gặp ai. Các cô vẫn nên đừng tranh cãi với anh ta.
Tiêu Phong Phong này là người của vùng này, là người phụ nữ của Hùng gia, rất là kiêu ngạo hùng hách. Chỉ cần là thứ đã nhắm trúng thì nhất định sẽ cướp đoạt cho bằng được. Anh ta còn dẫn theo người đến nữa kìa. Các cô thật sự muốn làm ầm ĩ lên sao? Người chịu thiệt là các cô đấy. Thôi được rồi, để tôi đi đưa váy cho anh ta. Huyền Ninh, chiếc váy này thật sự rất hợp với cậu. Chúng ta không cần phải sợ anh ta. Không được, làm ầm ĩ lên cậu sẽ bị kỷ luật đấy. Bây giờ đang là thời điểm quan trọng nhất. Diêu Chính Vĩ sáng nay mới ban hành công văn hỏa tốc. Nói là phải chỉnh đốn. Không đúng, vào thời điểm này mà gây ra chuyện gì? Đó là tự tìm đến chỗ chết. Tôi đã cho các người 2 phút. Thời gian để thay quần áo. Là tự các người lề mề lãng phí thời gian. Các người mau cởi chiếc váy đó ra cho tôi, lột từ trên người cô ta xuống. 2 tên côn đồ theo sau hắn. Vốn dĩ không phải là người tốt lành gì. Vóc dáng của Hứa Uyển Ninh rất quyến rũ, làn da trắng mịn màng như sữa. Bọn chúng đã sớm để ý tới rồi. Bây giờ có cơ hội chiếm tiện nghi, còn không mau ra tay. Ai mà biết được, ngay khi bọn chúng xoa xoa tay, với vẻ mặt dâm đãng tiến gần về phía Từ Uyển Ninh, Tiêu Phương Phương đột nhiên hét lên thảm thiết. Má ơi, mũi của tôi, con tiện nhân này dám cầm giày đập vào tôi. Thật là quá đáng. Đồ xấu xí. Mình đã xấu như heo nái xuống trần rồi, còn không cho chị em tôi mặc đẹp à? Tôi cứ đập đấy. Tốt nhất là đập cho cô Lộ nguyên hình thành con heo nái béo ú. Tiện nhân, cô mắng ai? Heo nái, bây giờ tao xé nát cái miệng của mày. Mày đúng là con heo nái không biết lý lẽ. Eo thì to như cái thùng nước, còn không có mông nữa chứ. Mày chính là ghen tị với chị ấy đẹp hơn mày, nên mới muốn cướp chiếc váy đỏ của chị ấy. Bây giờ còn muốn lột váy của chị ấy nữa. Mày dám, lãnh đạo của chúng ta đã nói rồi. Nếu kẻ xấu không biết lý lẽ thì không cần phải nói lý với chúng, cứ trực tiếp động tay chân là được. Tuy rằng tôi không đánh phụ nữ, nhưng tôi đánh đồ xấu xí. Tiêu Phương Phương tức giận đến mức lần này thật sự giơ tay lên. Chỉ là lúc này, một dòng chất lỏng nhấp nháp đột nhiên trào ra từ mũi. Mũi của tôi bị đánh hỏng rồi. Đồ con thỏ danh. Đã vậy thì tao sẽ không tha cho chúng mày đâu. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau chóng gọi đại ca Hùng đến giúp tao báo thù. Vâng vâng. Để tôi đi ngay đây. Tiện nhân, mày đợi đấy. Đợi tao lột da mày ra, rồi chặt cái miệng mày ra ném xuống biển cho cả ăn. Xem mày còn có thể ba hoa như vậy nữa không? Hùng gia đến rất nhanh, chưa đầy 2 phút đã xuất hiện. Là thằng chó nào không có mắt. Ngay cả người phụ nữ của Hùng gia tao cũng dám động vào. Thật là mẹ nó sống chán rồi hả? Anh Hùng, là con tiện nhân này. Anh mà không đến nữa thì em thật sự bị đánh chết mất. Hùng gia vốn dĩ mặt đầy giận dữ, nhưng khi nhìn thấy Từ Uyển Ninh thì lập tức chuyển thành kinh ngạc. Người này thật sao? Sao lại có thể đẹp hơn cả mấy cô diễn viên Hồng Kông trên TV nữa? Sao lại có thể đẹp hơn cả mấy cô diễn viên Hồng Kông trên TV nữa? Anh nhìn xem, mũi của em bị đánh hỏng rồi. Không biết phải tốn bao nhiêu tiền chữa trị nữa. Cũng không biết có chữa khỏi được không nữa. Cô bé, em tên là gì? Sao trước đây anh chưa từng gặp em nhỉ? Em là người địa phương ở Huệ Thành sao? Em có muốn bây giờ đi theo Hùng gia anh không? Anh đảm bảo sẽ cho em cả đời ăn sung mặc sướng, còn có tiền tiêu không hết nữa. Hùng gia, em mới là người phụ nữ của anh. Anh lúc trước đã nói sẽ yêu thương em cả đời mà. Sao có thể vừa mới đó đã để ý đến con tiện nhân dám ức hiếp em này rồi? Hùng gia nhìn cô ta, vốn dĩ còn chưa thấy cô ta xấu, bây giờ có Từ Uyển Ninh để so sánh, liền cảm thấy cái mặt vuông to của cô ta nhìn thế nào cũng thấy khó coi. Anh nhìn em làm gì? Đánh con tiện nhân kia đi. Hùng gia ghét bỏ, tát cho một cái. Mẹ kiếp, mày ở đây uống nước kêu la cái gì hả? Lão tử cưng chiều mày thì mày là bảo bối. Lão tử ghét bỏ mày thì mày đến cọng cỏ cũng không bằng. Cút sang một bên. Anh Hùng, xin chào. Chúng tôi là người của đoàn văn công quân đội. Lần này ra ngoài mua sắm là để chuẩn bị cho buổi biểu diễn văn nghệ. Bây giờ đồ đạc đã mua xong rồi, chúng tôi phải đi thôi. Bên ngoài còn có những người mua sắm khác đang đợi chúng tôi. Cô bé, bây giờ em không đi được đâu.
Chiếc váy này người của chúng tôi đã trả tiền rồi. Đã trả tiền rồi thì đó là của chúng tôi. Em mặc rồi muốn mang đi. Như vậy không đúng quy tắc. Tôi đi thay ra ngay bây giờ. Tư Huyền Ninh sai người muốn đi vào phòng thử đồ, nhưng lại bị Hùng Gia chặn lại. Chiếc váy này không hề rẻ. Ai mà biết được cô có vì ông hận trong lòng. Mà giở trò gì với chiếc váy hay không? Muốn trả thì trả ngay tại đây. Cái gì? Thay đồ ngay tại đây à? Mau cởi ra. Tôi cũng không có thời gian ở đây lãng phí với cô. Tổ sư cha nó, Tư Huyền Ninh sợ anh ta nổi giận, vội vàng ngăn anh ta lại. Anh đúng là một con gấu chó chỉ biết bắt nạt kẻ yếu. Đám đông ức hiếp phụ nữ. Anh tính là thứ gì? Đến đàn ông anh còn không xứng, vậy mà còn dám tự xưng là ông. Vô liêm sỉ, các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau bắt con tiện nhân kia lại cho tôi. Lão tử phải lột ra nó ngay tại chỗ. Cái miệng nhỏ nhắn này láo lỉnh thật. Lão tử sẽ khâu cái miệng của mày lại, xem mày còn láo lỉnh được nữa không. Con trai và người phụ nữ của lão tử mà cũng dám đụng vào. Thật là gan to bằng trời. Vẻ mặt Hùng Gia thay đổi. Không ngờ hai người phụ nữ này lại quen Tĩnh Dã. Vạn thiên, vô vàn suy nghĩ còn chưa kịp lóe lên trong đầu Hùng Gia thì hắn đã bị Tĩnh Dã đá bay. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau lên cho tao. Đánh cho tao. Có cần đánh không? Đá đầu vào Đại Xuyên, không được tha một ai. Con cần phải lo lắng làm hỏng đồ trong trung tâm thương mại không? Mấy chục tên côn đồ bị xử lý gọn gàng trong nháy mắt. 10 phút. Con ngẩn người ra đó làm gì? Không đi định ở lại ăn Tết à?